Có một thời điểm trong đời, con người bỗng giật mình nhận ra tiếng cười mình đã vơi bớt. Ánh mắt mình không còn sáng rực như thuở ban đầu, và lòng mình thì không còn háo hức trước những điều từng khiến ta mất ngủ. Đó không phải là vì ta trở nên tẻ nhạt, mà bởi vì ta đang trưởng thành. Khi đã đi qua những dại khờ và nông nổi, ta mới biết yên tĩnh là một loại an lạc mà không phải ai cũng may mắn tìm thấy đúng lúc. Những năm tháng xô bồ dạy cho ta cách chạy thật nhanh để không bị bỏ lại phía sau. Nhưng rồi đến một ngày, ta lại thèm một bước chậm để kịp lắng nghe chính mình. Ngày ấy, lòng không còn rạo rực khi ai đó khen ta, cũng không còn nhói khi ai lỡ lời chê bai. Những vinh quang ngoài kia, những lời thị phi trong thiên hạ cũng không còn khiến ta trăn trở quá lâu. Ta bắt đầu yêu những buổi chiều ngồi lặng ngắm mây trôi, trân trọng những bữa cơm đơn sơ bên người thân, và mỉm cười với chính mình trong gương mỗi sáng thức dậy. Đó là khi tâm ta đã mỏi vì những cuộc rượt đuổi, và bắt đầu tìm đường quay về, trở về với một vùng yên bên trong, nơi không còn chỗ cho những ganh đua, oán trách hay sân si. Nơi mà chỉ cần một hơi thở nhẹ, một chén trà ấm cũng đủ cảm thấy mình thật giàu có. Có người hỏi, làm sao để tâm bình an giữa một cuộc đời đầy biến động? Tôi không có câu trả lời hoàn hảo, nhưng tôi biết rằng bình an không nằm ở chỗ ta không gặp sóng gió, mà ở chỗ ta không để sóng gió cuốn trôi nội tâm mình. Cũng giống như mặt hồ sâu, dù ai đó ném viên sỏi xuống cũng chỉ dội lên vài gợn nước, rồi tất cả lại trở về phẳng lặng. Một trái tim đã đi qua giông bão, nếu biết học cách buông xả, sẽ trở nên dịu dàng đến độ chẳng điều gì có thể làm nó rối loạn thêm một lần nữa. Nhưng buông không phải là buông xuôi, buông không phải là trốn chạy hay lánh đời. Buông là hiểu, là thấu, là biết rõ bản chất của khổ đau mà không còn lún sâu vào đó. Giống như một người đang cầm bó gai, nếu không chịu buông thì bàn tay sẽ rỉ máu. Không phải bó gai có lỗi, mà vì ta cố ôm thứ đáng lẽ phải rời đi. Trong đời có những điều chỉ cần giữ lại trong tâm một chút thôi là đủ để ta mang theo nhiều năm mỏi mệt. Chỉ một ánh nhìn không thiện cảm, một lời nói vô tình, một biến cố không như ý, nếu ta chấp niệm, đều trở thành ngọn lửa đốt dần lòng ta mỗi ngày. Và rồi có lúc ta sẽ thấy mình lạc lõng giữa chính cuộc đời mình. Nhìn lại quá khứ, tiếc; nhìn về tương lai, lo; mà hiện tại thì chẳng thấy đâu. Đó là lúc tâm ta như kẻ đi rong giữa chợ đời, nghe đủ mọi âm thanh mà chẳng phân biệt được tiếng nào là của chính mình. Tâm đó nếu không được dẫn dắt bởi tuệ giác, sẽ mãi bị cuốn đi bởi những thứ vô thường, và rồi một ngày kiệt sức mà chẳng rõ lý do. Một người phụ nữ gần 80 tuổi từng nói với tôi rằng đời tôi không buồn vì nghèo, mà buồn vì cả đời ôm giận mà người kia đã quên từ lâu. Lúc ấy tôi lặng đi, không phải vì thương bà, mà vì thấy bóng mình trong câu chuyện đó. Có bao nhiêu người trong chúng ta đang giữ những oán hờn cũ như một phần của căn cước? Có bao nhiêu đêm dài không thể chợp mắt chỉ vì một lời nói bị bỏ quên? Có bao nhiêu mối quan hệ tan vỡ không phải vì hết thương, mà vì không ai chịu buông lòng tự ái để ngồi lại. Phật từng dạy, khổ không đến từ ngoại cảnh, mà đến từ tâm chấp thủ. Khi ta cứ khư khư tin rằng người đó phải hiểu ta, hoàn cảnh đó phải thuận theo ta, đời này phải công bằng với ta, thì đó chính là lúc ta đặt mình vào ngọn lửa bất mãn. Buông chính là trí tuệ nhìn rõ rằng ai cũng có nghiệp của họ, ai cũng có đoạn đường phải đi. Người ta không làm theo ý ta không có nghĩa là họ sai. Họ chỉ đang sống theo cách mà họ cho là đúng với họ. Khi buông được điều ấy, ta mới có thể sống đời mình, thay vì sống trong phản ứng với người khác. Có một người đàn ông từng nghĩ rằng cả cuộc đời mình sinh ra là để thành công. Anh dồn hết tuổi trẻ vào sự nghiệp, để rồi đến khi thất bại, anh không còn biết mình là ai. Nếu không gắn với danh xưng người thành đạt, anh không thể đối diện với con gái vì sợ ánh mắt thất vọng của nó. Nhưng rồi một ngày, chính ánh mắt ấy, ngây thơ và chan chứa yêu thương, đã kéo anh trở lại. Con gái anh không cần một người cha giàu có, nó chỉ cần một người cha còn có thể mỉm cười. Và đó là chân lý giản dị nhất. Con người không cần nhiều để sống, nhưng cần rất nhiều để buông. Buông một hình ảnh bản thân đã từng cố giữ, buông một kỳ vọng đã từng ôm chặt, buông một giấc mơ không còn phù hợp. Không ai dạy ta điều ấy. Chỉ khi ta trải qua rồi,
lòng ta mới đủ chín để hiểu hạnh phúc không đến từ những gì ta giữ thật chặt, mà từ những gì ta có thể đặt xuống một cách thanh thản. Tôi từng gặp một cụ bà sống trong căn nhà nhỏ đơn sơ, không có gì ngoài một bàn thờ Phật, một chiếc radio cũ và mấy quyển kinh sờn gáy. Cụ bảo, tôi không biết triết lý cao siêu, tôi chỉ biết mỗi sáng tụng kinh, mỗi chiều tưới cây, mỗi tối niệm Phật rồi ngủ ngon. Thế là đủ. Câu nói ấy khiến tôi suy nghĩ rất nhiều, vì rõ ràng cụ sống với ít nhưng lòng cụ lại đầy, còn ta thì sống giữa rất nhiều mà lòng lại luôn thấy thiếu. Chẳng phải chúng ta đang chạy theo một khái niệm hạnh phúc sai lầm sao? Ta tưởng phải có đủ mới là đủ, nhưng càng có ta càng thấy thiếu. Thiếu sự hài lòng, thiếu một khoảng lặng trong tâm, thiếu một sự trở về với chính mình. Trong khi chỉ cần một hơi thở thật sâu, một buổi chiều không vội vàng, một ánh nhìn biết ơn với người thân cũng đủ là một kho báu. Buồn không khiến ta mất gì, chỉ khiến ta trút bỏ điều không còn cần thiết. Và như thế, mỗi ngày sống sẽ là một ngày nhẹ hơn, sâu hơn và thật hơn. Buồn không phải là hành động của sự yếu đuối, mà là biểu hiện của sự dũng cảm. Dũng cảm đối diện với chính mình, đối diện với cảm xúc của mình, với những gì ta từng nghĩ là không thể buông. Có người từng nói với tôi không thể tha thứ cho người ấy được đâu, vì họ đã làm tôi tổn thương quá sâu. Nhưng thật ra, tha thứ không phải là để người kia được nhẹ nhõm. Tha thứ là để bản thân mình được giải thoát khỏi nỗi đau ấy. Giống như việc mở cánh cửa nhà tù mà ta nghĩ rằng đang nhốt người khác, nhưng thực ra là ta đang nhốt chính mình. Bạn có từng trải qua cảm giác đó chưa? Cảm giác bị cầm tù trong chính ký ức của mình. Một hình ảnh, một giọng nói, một câu nói nào đó cứ vang lên mãi, không chịu buông tha bạn. Dù đã qua bao nhiêu năm, dù người ấy đã không còn xuất hiện nữa, nhưng họ vẫn sống trong tâm trí bạn như một chiếc bóng không tan. Và bạn tưởng rằng đó là vì bạn nhớ họ, yêu họ hoặc giận họ, nhưng thật ra đó là vì bạn chưa học được cách buông, chưa học được cách sống với hiện tại. Có một bà cụ từng mất ăn mất ngủ suốt mấy năm vì một lời mắng của người con dâu. Dù con trai đã xin lỗi thay, dù con dâu đã nhiều lần tỏ thiện chí, nhưng cụ vẫn không thể quên được giọng nói ngày hôm đó. Cho đến khi cụ ngã bệnh, nằm trong bệnh viện, nhìn thấy những người già yếu quanh mình lặng lẽ ra đi, cụ mới nhận ra rằng không có nhiều thời gian để mang trong lòng những điều nhỏ nhen. Mỗi ngày còn được thở, còn được yêu thương đã là một ân phước. Và cụ nói với tôi không muốn chết với một nỗi giận trong tim. Từ đó, cụ bắt đầu hành thiền, đọc kinh và tập tha thứ. Lúc đầu, giận vẫn còn đó, nhưng mỗi ngày cụ thở sâu và nói thầm trong lòng buông đi vì mình xứng đáng được yên. Và kỳ lạ thay, sau một thời gian, cụ thật sự buông được. Không phải vì người kia thay đổi, mà vì lòng cụ đã không còn giữ. Và tôi nghĩ, nếu mỗi người trong chúng ta đều tập buông một chút như vậy mỗi ngày, thế giới này có lẽ đã dịu dàng hơn rất nhiều. Trong kinh điển, Đức Phật dạy rằng chấp là gốc của khổ. Từ chấp sinh ra ái, từ ái sinh ra hận, từ hận sinh ra phiền não. Vậy muốn thoát khổ, chỉ có một con đường là buông chấp. Nhưng buông không chỉ là buông người, buông vật, mà còn là buông quan niệm, buông kỳ vọng, buông những điều ta tưởng là chân lý. Có lần tôi được nghe một thiền sư kể về một đệ tử trẻ của mình. Chàng trai ấy rất giỏi, thông minh, chăm chỉ, nhưng lúc nào cũng mệt mỏi. Khi thầy hỏi, con đang gánh cái gì vậy? Cậu đáp, con đang cố để hoàn hảo. Thiền sư cười, vậy con có dám buông sự hoàn hảo ấy xuống không? Người đệ tử ấy lặng đi, không phải vì không hiểu, mà vì chưa sẵn sàng. Cũng giống như nhiều người trong chúng ta, đôi khi không phải vì ta không biết phải buông, mà vì ta vẫn chưa chịu rời tay khỏi những thứ khiến ta đau. Vì ta nghĩ rằng nếu buông, ta sẽ mất hết. Nhưng mất cái gì? Mất một cái bóng, một cái tôi, một hình ảnh đẹp đẽ đã phai màu. Hay mất đi một đoạn đau khổ mà ta đã quen đến mức không nhận ra nó đang ăn mòn mình từng ngày. Có một câu chuyện tôi vẫn nhớ mãi. Một người đàn ông gánh 2 cái giỏ nước trên vai mỗi ngày đi lấy nước từ giếng về. Một cái giỏ còn tốt, một cái thì bị rạn nứt. Mỗi lần về đến nhà, nước trong giỏ rạn đều vơi đi một nửa. Ông lão chẳng bao giờ than phiền. Một ngày,
cái giỏ rạng cất tiếng: "Tôi thật vô dụng, ông hãy bỏ tôi đi." Ông lão mỉm cười: "Con có biết không, suốt thời gian qua, bên đường con đi, ta đã gieo hoa. Nước con làm rơi tưới những hạt giống ấy, và mỗi sáng ta được ngắm cả một con đường nở rộ rực rỡ nhờ con." Câu chuyện ấy khiến tôi nhận ra rằng có những điều tưởng như là khiếm khuyết, nhưng nếu ta nhìn bằng trái tim buông xả, chúng lại là điều kỳ diệu nhất. Cái khổ của con người không nằm ở vết nứt, mà ở việc ta phủ nhận nó. Khi ta không còn kháng cự những gì chưa hoàn hảo, cũng là lúc ta được chạm vào vẻ đẹp của sự hiện diện. Có một thiền sinh hỏi tôi: "Thầy ơi, làm sao để con không còn đau khi nghĩ về người cũ?" Tôi chỉ nói một câu: "Con hãy nhìn họ như nhìn một cơn mưa đã qua. Đẹp thì đã đẹp, mát thì đã mát, nhưng giờ trời đã nắng, hãy phơi khô lòng mình." Người đó khóc, không phải vì câu trả lời quá hay, mà vì cuối cùng họ cũng nhận ra mình đang mặc chiếc áo ướt trong khi trời đã đổi mùa. Và tôi nghĩ đôi khi một sự thức tỉnh không đến từ triết lý, mà từ một sự chạm nhẹ của tuệ giác. Buông là vậy, nhẹ tên, như một cánh lá rơi đúng mùa, không níu kéo, không hối tiếc, chỉ là biết rằng đã đến lúc để rời. Và khi buông rồi, ta mới thấy đời hóa ra không nặng như ta tưởng. Cái nặng là vì ta mang quá nhiều thứ không cần thiết, mang giận, mang thương, mang hờn, mang tiếc, mang cả những điều người khác đã quên từ lâu. Thế nên, nếu bạn đang giữ trong lòng một điều gì đó đã lâu chưa buông, hãy thử thở sâu. Hãy thử hỏi mình còn muốn ôm điều này bao lâu nữa? Và nếu câu trả lời là đủ rồi, thì xin hãy dũng cảm đặt nó xuống. Nhẹ một điều là đời nhẹ một chút, buông một điều là lòng rộng thêm một khoảng. Và trong khoảng rộng đó, bình an sẽ tìm về. Tôi từng trò chuyện với một người đàn ông trung niên, dáng vẻ rắn rỏi, từng trải. Anh kể: "Tôi từng nghĩ chỉ cần có tiền, có địa vị, có tiếng nói là tôi có thể kiểm soát được mọi thứ. Tôi đã có tất cả, nhưng cũng mất gần như mọi thứ trong một thời gian ngắn. Vợ tôi bỏ đi, con tôi xa cách, sức khỏe tôi suy sụp. Lúc đó, tôi không hiểu vì sao đời lại đối xử với mình như vậy, trong khi tôi đã cố gắng quá nhiều. Nhưng rồi, khi không còn gì để bám víu, tôi mới nhận ra suốt thời gian qua tôi không sống. Tôi chỉ đang cố nắm giữ một phiên bản của mình mà tôi nghĩ người khác sẽ tôn trọng." Câu chuyện của anh khiến tôi lặng người, bởi nó không xa lạ. Nó rất gần với những điều mà nhiều người trong chúng ta từng trải qua. Nỗi sợ mất mát, nỗi ám ảnh phải hoàn hảo, phải được công nhận, phải khiến người khác hài lòng. Nhưng chính trong nỗi ám ảnh đó, ta đánh mất mình. Ta quên mất cảm giác được sống một cách tự nhiên, tự do, không cần gồng, không cần diễn, không cần chứng tỏ gì cả. Buông không phải là gạt bỏ trách nhiệm. Buông là khi ta làm điều cần làm với tâm, không bị lôi kéo bởi khen chê, được mất. Là khi ta chăm sóc gia đình không vì danh tiếng mà vì tình thương. Là khi ta làm việc không vì phải giỏi hơn người khác, mà vì được sống trọn trong từng khoảnh khắc cống hiến. Khi tâm không còn vướng vào hơn thua, mọi hành động của ta trở nên nhẹ nhàng, tự nhiên, nhưng lại có sức mạnh thầm lặng vô cùng. Một lần, tôi đi qua một ngôi làng nhỏ vùng cao. Ở đó có một cụ già sống một mình trong căn nhà lá. Cụ không có điện thoại, không có internet, không có nhiều bạn bè, nhưng gương mặt cụ rạng rỡ lạ kỳ. Mỗi sáng cụ quét sân, nấu cơm, tưới cây, tụng kinh. Cụ kể: "Hồi trẻ tôi từng khổ nhiều, từng oán hận, từng nghĩ mình bất hạnh. Nhưng rồi tôi gặp được một vị sư, ông ấy dạy tôi buông. Không phải buông người mà buông tâm, không phải buông trách nhiệm mà buông cố chấp. Kể từ đó tôi sống nhẹ lắm, mỗi ngày đều là một ngày mới. Mỗi buổi sáng tôi đều mỉm cười khi còn thấy mặt trời lên." Cụ nói bằng giọng nhẹ như gió, mắt cụ sáng như nước mùa thu. Và tôi hiểu cụ đã sống một đời không dài hơn ai, không có gì hơn ai, nhưng lòng cụ lại an hơn rất nhiều người từng có tất cả. Không phải vì cụ sinh ra đã được ban tặng an lạc, mà vì cụ đã dám buông những gì khiến tâm mình rối ren. Trong ánh mắt ấy, tôi thấy một sự tự do rất đặc biệt, sự tự do của người đã không còn sợ mất gì nữa. Chúng ta thường nghĩ muốn tự do thì phải có thật nhiều tiền, nhiều mối quan hệ, nhiều kỹ năng, nhiều cơ hội. Nhưng có khi
tự do lại đến khi ta biết ít đi, ít oán giận, ít tham cầu, ít bận tâm chuyện không đáng. Người sống đơn giản không phải vì họ không có điều kiện sống phức tạp, mà vì họ đã nhìn thấy bản chất thật của hạnh phúc không nằm ở chỗ ta thêm vào bao nhiêu, mà ở chỗ ta dám bỏ bớt những điều không còn nuôi dưỡng được tâm hồn mình. Tôi từng hỏi một bác nông dân đã ngoài 60, người lúc nào cũng vui vẻ: "Bác ơi, sao bác lúc nào cũng nhẹ nhàng vậy? Bác không lo nghĩ gì sao?" Bác cười: "Lo cũng chẳng bớt được gì. Tôi chỉ biết ngày nào còn thở là ngày đó còn phước. Đất còn cho trồng là còn cơm ăn. Trời còn nắng là còn đường đi. Chuyện nào tới thì tới, chuyện nào đi thì thôi. Sống kiểu đó cho nhẹ bụng." Nghe xong tôi mỉm cười, lòng thấy ấm. Không phải vì bác nói điều gì to tát, mà vì trong từng lời nói đó là một sự thấu hiểu sâu sắc. Sự thấu hiểu đến từ trải nghiệm, không phải từ sách vở. Và điều ấy làm tôi nghĩ đến lời Phật dạy: người biết đủ là người giàu có nhất. Biết đủ không phải vì có ít, mà vì không còn cảm giác thiếu. Biết đủ là khi ta không còn cần thêm gì nữa để cảm thấy bình an. Vì bình an lúc ấy đến từ nội tâm, không phải từ điều kiện bên ngoài. Có một lần tôi gặp một cô gái trẻ, tâm sự rằng cô luôn cảm thấy mình không đủ tốt. Cô cố gắng làm hài lòng cha mẹ, thầy cô, bạn bè, đồng nghiệp. Cô giỏi giang, xinh đẹp, tử tế, nhưng lúc nào cũng mệt. Tôi hỏi cô: "Em đang cố gắng vì điều gì?" Cô im lặng rất lâu, rồi bật khóc. Cô bảo: "Em không biết nữa. Em chỉ sợ mình không xứng đáng." Lúc ấy tôi nhận ra, rất nhiều người trong chúng ta sống cả đời chỉ để chứng minh với ai đó, đôi khi là một người đã không còn hiện diện, rằng mình xứng đáng được thương, được công nhận. Và chính nỗi sợ không được thương đó khiến ta không buông được bất cứ điều gì. Buông không phải là ngưng nỗ lực, buông là ngưng chứng minh. Là thôi, không dùng ánh mắt người khác làm thước đo cho giá trị của mình. Là khi ta biết rằng mình có quyền mệt, có quyền sai, có quyền dừng lại. Là khi ta hiểu rằng người thương thật sự sẽ không cần ta cố gồng lên để làm họ hài lòng. Và nếu ai đó chỉ yêu ta khi ta ở trạng thái hoàn hảo, thì đó không phải là tình thương, đó là một giao dịch. Người biết buông là người dám sống thật với chính mình, không cần vỏ bọc, không cần hào nhoáng. Họ có thể khóc khi đau, cười khi vui, nói thật khi không ổn. Họ không giấu mình sau những nụ cười gượng, không che cảm xúc bằng những lời sáo rỗng. Họ biết rằng yếu đuối không phải là thất bại, yếu đuối chỉ là một phần tự nhiên của con người. Và khi ta dám nhìn thẳng vào những phần ấy, là lúc ta đang bắt đầu hành trình chữa lành. Tôi từng chứng kiến một bà mẹ đơn thân, gần 40 tuổi, làm 2 công việc mỗi ngày chỉ để đủ lo cho con ăn học. Người ta nhìn vào khen chị mạnh mẽ, giỏi giang, nhưng mấy ai biết rằng mỗi đêm khi con ngủ, chị lại ngồi lặng lẽ trong bếp, cầm chiếc khăn lau đi nước mắt mặn đắng trên má. Chị không khóc vì cực, mà khóc vì không biết mình còn gắng được đến bao giờ. Có những lúc chị chỉ muốn buông xuôi tất cả, nhưng rồi sáng hôm sau lại gượng dậy, lại làm tiếp. Không vì bản thân, mà vì ánh mắt trong trẻo của đứa trẻ vẫn tin rằng mẹ là người hùng. Một lần tôi hỏi chị, có khi nào chị nghĩ đến việc sống nhẹ lại, bớt kỳ vọng lại, buông bớt gánh nặng lại không? Chị im lặng rất lâu, rồi thở ra một tiếng thật dài. Có chứ thầy, nhưng em không biết bắt đầu từ đâu. Vì từ nhỏ em đã được dạy rằng phải mạnh, phải cố, phải hy sinh. Bây giờ nghe thầy nói buông, em lại thấy lạ lẫm, thấy như đang phản bội chính mình. Tôi hiểu chị, vì rất nhiều người trong chúng ta lớn lên trong những khuôn mẫu của hy sinh và cố gắng. Ta nghĩ rằng phải gồng lên mới là yêu thương, phải kiên cường đến kiệt sức mới là sống đúng. Nhưng thật ra đôi khi tình thương nằm ở chỗ ta biết dừng lại. Dừng lại không phải để bỏ cuộc, mà để quay về nhìn lại chính mình. Có những lúc chỉ cần ta ngồi yên lại, nhìn một chiếc lá rơi, nghe một tiếng chim hót, chạm tay vào nhịp thở, cũng đã là một bước buông rồi. Và tôi nói với chị ấy, buông không cần bắt đầu từ điều to lớn. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ thôi. Từ một lời tự trách, từ một giấc ngủ còn trăn trở, từ một ánh nhìn còn hằn học, từ một ký ức cũ vẫn còn nhức nhối. Hãy buông từng chút một, và rồi chị sẽ thấy
bên dưới gánh nặng ấy là một người mẹ vẫn xứng đáng được thương. Không phải vì chị mạnh mẽ, mà vì chị vẫn đang sống hết mình và đang học cách yêu lại chính mình. Một người bạn của tôi từng mất hết tài sản chỉ trong 1 năm vì biến cố kinh doanh. Anh từng là người thành đạt, quen với sự tôn trọng, quen với vị trí đứng đầu, quen với việc người khác cần mình. Nhưng rồi, khi mọi thứ rơi rụng, điện thoại không còn reo vì những lời mời mà chỉ toàn những cuộc gọi đòi nợ, anh gục ngã. Đã có lúc anh nghĩ đến việc buông xuôi tất cả theo nghĩa đen, rời bỏ cuộc đời này. Nhưng rồi, trong một buổi chiều mưa, khi con gái anh đặt tay lên vai và nói: "Ba ơi, ba đừng buồn, con vẫn cần ba", mà anh như được kéo trở lại. Từ đó, anh bắt đầu học cách buông theo một nghĩa khác, không còn cố bám víu vào những gì đã mất, không còn lấy danh vọng làm thước đo bản thân, không còn xem sự thành công bên ngoài là lý do duy nhất để được yêu. Anh bắt đầu sống chậm lại. Anh dành nhiều thời gian hơn để cùng con đạp xe, nấu ăn, đọc sách. Và kỳ lạ thay, những nụ cười bắt đầu trở lại. Không còn là nụ cười để đối phó, mà là nụ cười thật lòng. Vì cuối cùng, anh đã tìm thấy chính mình trong đổ nát. Tôi rất xúc động trước hành trình của anh, vì tôi biết không phải ai cũng đủ can đảm để đi qua một cuộc mất mát mà vẫn giữ được trái tim không oán hận. Có người khi bị mất mát sẽ oán trách đời, có người sẽ oán trách người khác. Nhưng người học được cách buông, họ không trách ai cả. Họ chỉ lặng lẽ rút lại tâm mình, như một dòng sông đang chảy xiết bỗng chậm lại, trong hơn, sâu hơn. Và trong tĩnh lặng đó, họ nhìn thấy rõ một điều: những gì ta sở hữu không làm nên ta. Ta không phải là chức danh, là tiền bạc, là ánh nhìn ngưỡng mộ của người đời. Ta là người còn có thể mỉm cười dù mất tất cả, là người biết cúi đầu trước khổ đau nhưng không để nó hủy hoại mình, là người dám đối diện với tổn thương và vẫn chọn sống tử tế. Đức Phật từng dạy không có khổ đau nào vô nghĩa nếu người ấy biết quay về học từ nó. Mỗi lần buông một điều cũ là một lần ta học được một bài mới. Mỗi lần ngừng trách một người là một lần ta trưởng thành thêm một chút. Mỗi lần dám chấp nhận một sự thật không như ý là một lần ta đến gần với tự do nội tâm hơn. Vì tự do không phải là đi đến nơi không có khó khăn, mà là dù đứng giữa khó khăn, tâm vẫn không bị cột chặt. Tôi nhớ có lần đi qua một con sông cạn mùa nắng. Tôi thấy nước chảy rất nhẹ, rất chậm nhưng vô cùng trong. Đáy sông lộ rõ từng hòn sỏi, từng cọng rêu, ánh nắng lấp lánh như những đốm sáng đang múa trong làn nước. Tôi dừng lại, ngồi rất lâu bên bờ sông ấy. Và tôi hiểu, đời người nếu biết chảy chậm lại, nếu biết bớt đi sự vội vã, gấp gáp, hơn thua, thì cũng sẽ trở nên trong trẻo như vậy. Không cần phải mạnh mẽ như thác đổ, chỉ cần bình thản như sông Hiền là đã là một loại trí tuệ. Buông là một nghệ thuật sống, là sự kết hợp giữa hiểu biết và từ bi. Là khi ta đủ hiểu để biết điều gì nên giữ, điều gì nên buông, và đủ thương để không làm tổn thương ai, kể cả chính mình, chỉ vì một điều đã qua. Người không biết buông sẽ mãi đi trong vòng luẩn quẩn, giận rồi tiếc, trách rồi mỏi, giữ rồi khổ. Nhưng người biết buông, họ không cần thắng ai, không cần hơn ai, chỉ cần lòng mình đủ rộng để chứa những điều đang có và đủ nhẹ để thả trôi những điều không cần giữ nữa. Có một buổi chiều trong khóa tu mùa hạ, tại một ngôi chùa nhỏ nơi miền Trung, tôi tình cờ nghe được một câu chuyện giản dị mà đầy ám ảnh. Một người đàn ông tóc đã điểm bạc ngồi đối diện vị thầy trụ trì, đôi mắt ngấn nước. Thầy ơi, cả đời con sống để làm hài lòng người khác, nhưng cuối cùng chẳng ai thật sự vui, còn con thì chưa một ngày nào được yên. Thầy chỉ mỉm cười, rót chén trà nóng, rồi đáp bằng một câu nhẹ tên: vì con chưa từng sống cho chính mình, chưa từng hỏi lòng con cần điều gì để được thanh thản. Trong câu chuyện đó, tôi thấy chính mình và rất nhiều người đang gồng lên giữa cuộc đời này. Ta sống để làm vừa ý cha mẹ, để con cái không thua bạn bè, để hàng xóm nể trọng, để đối tác kính nể, nhưng chưa từng dừng lại để tự hỏi mình có đang sống không, hay chỉ đang tồn tại trong một chuỗi vai diễn được xã hội quy định. Càng nhiều vai, càng nhiều gánh nặng, càng nhiều gánh nặng, càng xa bình yên. Buông đôi khi không phải là bỏ đi tất cả, mà là bỏ đi một số vai diễn không còn phù hợp. Là thôi,
đóng giả một người mạnh mẽ, trong khi trong lòng đã mỏi mệt, là dám ngồi xuống, tháo bỏ lớp áo giáp và thừa nhận tôi cũng chỉ là một con người yếu đuối, mong manh và đầy tổn thương. Và chính lúc ấy, ánh sáng chữa lành mới bắt đầu len lỏi qua những vết nứt trong tâm hồn. Một người chị tôi quen từng là người phụ nữ của những kế hoạch. Mỗi năm đều đặt mục tiêu, năm nay thăng chức, năm tới mua nhà, năm sau cho con du học. Mọi thứ đều được tính toán kỹ lưỡng, cho đến khi một tai nạn bất ngờ ập đến. Chị bị gãy xương sống, nằm liệt gần 1 năm. Toàn bộ kế hoạch sụp đổ. Và trong căn phòng nhỏ, nơi chị không thể di chuyển, không thể lao ra ngoài tìm kiếm thành tựu, chị bắt đầu học cách sống chậm lại, học cách đối diện với chính mình, không qua danh xưng, không qua vai trò. Chị kể với tôi, lúc đầu rất khó chịu, cảm thấy vô dụng. Nhưng rồi, trong sự bất lực đó, chị lại phát hiện ra một điều, hóa ra mình chưa bao giờ biết thở đúng nghĩa. Trước kia, luôn thở gấp, sống gấp, ăn nhanh, ngủ muộn. Còn bây giờ, nằm yên, không làm được gì, lại học cách thở chậm. Và chính những hơi thở ấy đã đưa chị trở lại. Không trở lại với công việc cũ, không trở lại với thế giới ồn ào kia, mà trở lại với chính mình. Buông là vậy, có khi không phải vì ta chọn, mà vì cuộc đời bắt buộc. Nhưng dù là cách nào, nếu ta biết chuyển hóa, thì buông sẽ không còn là mất mát, mà trở thành một cánh cửa. Một cánh cửa mở ra bên trong, nơi ta không cần phải đi đâu nữa, không cần phải có gì thêm nữa, chỉ cần hiện diện và cảm nhận. Và nơi đó, an lạc không còn là điều xa vời. Có một hình ảnh Phật giáo mà tôi rất thích, hình ảnh người tu sĩ đi khất thực với chiếc bát rộng. Người thế gian nhìn vào có thể nghĩ rằng đó là biểu hiện của nghèo khó. Nhưng trong tuệ giác Phật dạy, chiếc bát rộng ấy chính là biểu tượng của tâm không chấp thủ, không mang theo gì cả, không tích lũy gì cả, không bị buộc bởi điều gì cả, thì đi đến đâu cũng nhẹ, dừng ở đâu cũng an. Vì có gì đâu để mất, có gì đâu để sợ. Và tôi tự hỏi, trong đời sống hiện đại hôm nay, liệu ta có dám cầm một chiếc bát rỗng như vậy không? Một trái tim không ràng buộc, một khối óc không lo toan vô độ, một bước chân không áp lực phải đến đích trước ai. Rất khó, nhưng không có nghĩa là không thể. Ta vẫn có thể bắt đầu bằng những điều bé nhỏ, như buông một lời phán xét, buông một cái nhìn so sánh, buông một tiếng thở dài nuối tiếc, buông một ánh mắt chê bai chính mình. Buông đôi khi là ngừng hỏi vì sao, ngừng đào xới quá khứ, ngừng ép mình phải giải thích. Ta không thể thay đổi điều đã xảy ra, nhưng ta có thể thay đổi cách mình sống với nó. Một ký ức buồn không thể biến mất, nhưng nếu ta ngồi bên nó với sự dịu dàng, nó sẽ thôi làm tổn thương ta. Một người đã rời đi sẽ không quay về, nhưng nếu ta ngừng gọi tên họ mỗi đêm, thì dần dần bóng hình ấy sẽ tan vào ký ức như sương tan vào sáng. Một người bạn già của tôi từng bảo, tôi mất người tôi thương khi còn trẻ. Lúc đó tôi tưởng mình sẽ không bao giờ sống nổi. Nhưng rồi từng ngày trôi qua, tôi học được rằng không phải mình quên người đó, mà là mình đã học được cách yêu họ theo một cách khác. Không đòi hỏi họ phải có mặt, không ép họ phải ở lại, mà chỉ giữ họ trong một ngăn ấm của ký ức, và tiếp tục sống phần đời còn lại với lòng biết ơn. Tôi nghĩ đó chính là đỉnh cao của buông. Buông mà không phủ nhận, không chối bỏ, không phủ phàng, chỉ là lặng lẽ chấp nhận rằng mọi thứ có mặt rồi sẽ đi. Và ta cũng vậy, không ai đi mãi trên hành trình này. Nhưng nếu có thể buông được từng chút một, thì đoạn đường đi qua sẽ không còn nặng nề như trước. Tôi từng đọc được một câu trong Kinh Pháp Cú: dẫu giữa vàng ngọc, người trí vẫn không dính mắt. Hoặc nghe tưởng chừng đơn giản, nhưng để sống được như vậy là cả một hành trình dài của nhận thức. Bởi con người ta không dễ gì rời bỏ những điều lung linh. Ta không dễ gì quay lưng với những lời ngợi khen. Ta không dễ gì rời tay khỏi những điều khiến mình thấy an toàn, thấy mình có giá trị. Nhưng nếu cứ tiếp tục bám vào đó, ta sẽ sống trong một chiếc lồng vàng mà không hay. Bạn có từng trải qua cảm giác đó chưa? Cảm giác bị nhốt trong một mối quan hệ mà mình không còn thuộc về, nhưng vẫn không thể rời đi vì sợ đơn độc. Hoặc bị mắc kẹt trong một công việc đầy áp lực, nhưng không dám bỏ vì sợ mất đi danh phận. Hoặc mang một cái vỏ cười vui mỗi ngày,
trong khi trong lòng lại âm thầm mong có ai đó hỏi thật lòng bạn ổn không. Nhưng rốt cuộc không ai hỏi, và bạn lại mỉm cười. Một nụ cười như chiếc mặt nạ đã hóa thành da thịt. Chúng ta thường tưởng mình mạnh mẽ vì còn chịu đựng được, nhưng thật ra đó lại là sự yếu đuối lớn nhất, yếu đuối vì không dám buông. Chỉ khi bạn dám buông, bạn mới thực sự chạm đến sức mạnh bên trong. Buông không phải là chối bỏ, mà là dám rời khỏi điều đang khiến bạn đánh mất mình, là dám đứng dậy khỏi chiếc ghế đau dù biết rằng ngoài kia chẳng ai trải sẵn một tấm thảm đỏ, là dám bước vào sự không chắc chắn để tìm lại một tâm hồn không còn lấm tấm những vết sẹo tự mình gây ra. Tôi nhớ có lần đang giảng pháp giữa sân chùa, một cô gái trẻ giơ tay hỏi: "Thầy ơi, làm sao con biết mình đã buông được một điều gì đó?" Tôi mỉm cười, đáp rằng khi con có thể nghĩ về điều ấy mà lòng không còn nhói, không còn sôi, không còn run. Khi con có thể mỉm cười khi nhớ lại, không còn oán, không còn trách, không còn cần giải thích gì thêm. Khi con có thể chúc lành cho điều đã đi mà không còn mong nó quay về, thì đó là lúc con đã buông. Buông không nhất thiết là không còn ký ức. Buông là biết sống cùng ký ức ấy bằng sự bình thản, không vùi lấp nó, không ôm nó để khóc, không lôi nó ra để kết án đời. Chỉ là biết rằng nó đã từng ở đó, và giờ thì ta đã bước qua. Mỗi người trong đời đều có một nỗi đau riêng, một bóng tối từng ngự trị, một mùa đông trong tim. Nhưng cũng có thể, nếu chịu buông, bạn sẽ bước vào một mùa xuân khác, nơi mà ánh nắng không đến từ bầu trời mà từ nội tâm đã thôi giông vào. Tôi từng chứng kiến một cậu bé 8 tuổi ngồi bên mộ mẹ, không khóc, chỉ lặng lẽ xếp từng đóa hoa cúc trắng quanh mộ. Tôi đến gần hỏi: "Con không thấy buồn sao?" Cậu bé quay sang, đôi mắt trong veo: "Con buồn chứ." Nhưng mẹ nói: "Nếu con khóc nhiều quá, mẹ sẽ không đi được, nên con giữ nước mắt lại để mẹ được nhẹ." Tôi không biết mẹ cậu đã dạy con thế nào, nhưng tôi biết đứa trẻ ấy đã hiểu rất sâu về hai chữ buông còn hơn cả nhiều người lớn. Có lẽ buông không nhất thiết phải học bằng lý trí. Buông là một trạng thái của tình thương đã chín, là khi ta thương một người đến mức không muốn họ bị ràng buộc bởi đau khổ của mình, là khi ta thương chính mình đến mức không muốn bản thân gục ngã trong những điều đã cũ, là khi ta thương đời đến mức biết rằng mỗi ngày còn được sống là một ngày nên buông bớt gánh nặng để còn kịp sống thật trọn. Bạn có từng thử ngồi một mình trong đêm, tắt hết đèn, không tiếng nhạc, không điện thoại, chỉ có nhịp thở của chính mình? Rất khó, đúng không? Vì ta không quen với tĩnh lặng, ta sợ tĩnh lặng. Vì trong tĩnh lặng, ta nghe rõ những điều ta từng cố quên, những hối tiếc, những nỗi sợ, những vết nứt trong tâm hồn. Nhưng chính trong tĩnh lặng đó, nếu đủ can đảm ngồi lại, ta sẽ nghe được một tiếng rất nhỏ, tiếng của sự tỉnh thức đang gọi ta quay về. Buông là trở về với chính mình, với phần nguyên vẹn chưa từng mất đi, chỉ bị phủ lấp bởi quá nhiều lớp bụi đời. Là quay về với trạng thái hồn nhiên, không phải ngây thơ, mà là sự trong sáng của người đã đi qua đớn đau mà không để nó nhuộm đen lòng mình. Là quay về với sự tĩnh tại trong từng hơi thở, sự biết ơn trong từng cái chạm tay, sự trân quý trong từng khoảnh khắc còn sống. Có một vị thiền sư già thường dặn đệ tử của mình mỗi sáng thức dậy: "Hãy nói 3 điều: con vẫn còn sống, con vẫn còn được yêu, con vẫn còn cơ hội để buông những điều không cần thiết." 3 câu đơn giản, nhưng nếu bạn sống được trọn vẹn với nó, bạn sẽ thấy ngày hôm đó nhẹ đi một nửa. Còn nếu bạn đem theo hết oán hận, so đo, giận dữ, trách móc, thì ngày đó dù có bao nhiêu niềm vui bên ngoài, lòng bạn vẫn nặng như đá. Thế nên đừng đợi đến khi mọi thứ sụp đổ mới bắt đầu học cách buông. Đừng đợi đến khi sức khỏe kiệt quệ, tinh thần suy sụp, thân tâm không thể chống đỡ nổi nữa mới chợt nhận ra phải chi tôi buông sớm hơn. Hãy học từ bây giờ. Học buông từ những điều nhỏ nhất: một ánh mắt khó chịu, một lời nói tổn thương, một thói quen không cần thiết. Vì chính những điều nhỏ ấy góp lại mới làm nên một kiếp người khổ đau hay an lạc. Tôi từng hỏi một cụ, ông gần 80 tuổi: "Cụ ơi, sau bao nhiêu năm sống, cụ thấy điều gì là quan trọng nhất trong một kiếp người?" Cụ không trả lời ngay, chỉ im lặng rất lâu,
rồi nhìn xa xăm như thể đang quay về một chặng đường rất dài. Một lúc sau, cụ nói: "Thầy à, đời người giống như một chiếc xuồng nhỏ đi giữa sông lớn. Càng mang theo nhiều, xuồng càng nặng, càng khó chèo. Đến khi mưa gió nổi lên, sóng đánh mạnh, thứ cứu mình không phải là những gì mình đang giữ, mà là những gì mình có thể buông để sống sót." Câu nói ấy đã ở lại trong tôi rất lâu. Nó khiến tôi suy nghĩ không chỉ về cuộc sống của người khác mà còn về chính mình. Ta đã mang theo bao nhiêu thứ mà tưởng rằng cần, hóa ra chỉ là những hòn đá đang dìm lòng mình xuống. Bao nhiêu lần ta đã chọn giữ lại một mối giận chỉ để thấy trái tim mình co rút từng ngày. Bao nhiêu lần ta níu lấy một mối quan hệ độc hại chỉ vì sợ cô đơn. Bao nhiêu lần ta đeo theo một vai diễn, một hình ảnh, một kỳ vọng, không vì nó làm ta hạnh phúc mà chỉ vì ta đã quen với nó. Có một sự thật rất lặng lẽ mà ai sống lâu cũng hiểu: có những điều càng giữ càng mất. Càng giữ một người không còn thương mình càng mất tự trọng. Càng giữ một quá khứ đã tan, mình càng mất hiện tại. Càng giữ một định nghĩa cứng nhắc về bản thân, mình càng mất cơ hội thay đổi. Vậy thì buông không còn là một sự lựa chọn nữa. Nó là một bước ngoặt, là một cánh cửa, là một hành trình bắt buộc nếu ta muốn sống tiếp một cách thật sự. Tôi từng gặp một cụ bà bán bánh tét ngoài chợ quê. Mỗi sáng cụ gánh một đôi quan gánh, vừa đi vừa rao, giọng khàn khàn vì tuổi tác. Tôi hỏi cụ cực vậy làm chi? Con cái đâu rồi? Cụ chỉ cười, nói: tụi nó ở xa, có gia đình riêng. Còn tôi thì già rồi, không có gì để giữ nữa. Còn làm được ngày nào, tôi vui ngày đó. Mai chết cũng không tiếc gì hết. Giọng nói của cụ không bi lụy, không cam chịu. Nó là giọng của một người đã sống đủ, đã buông được rất nhiều, và giờ chỉ còn lại cái thanh thản nhẹ như hơi sương sớm. Tôi thầm nghĩ, có lẽ hạnh phúc thật sự không nằm ở việc ta có thêm, mà nằm ở chỗ ta thấy bớt đi. Bớt oán, bớt giận, bớt hơn thua, bớt mong cầu, bớt giả tạo. Mỗi lần bớt được một điều, lòng mình như rộng thêm một chút. Và khi lòng đủ rộng, những điều đẹp đẽ sẽ tự tìm đến, không cần đón, không cần gọi. Giống như một khu vườn được dọn cỏ, ánh nắng sẽ tự vào, gió sẽ tự thổi qua, hoa sẽ tự nở. Một thiền sinh trẻ từng hỏi tôi: thầy ơi, nếu con buông, lỡ con chẳng còn gì thì sao? Tôi cười: vậy là con vẫn chưa buông thật sự. Vì buông thật sự không sợ mất gì cả. Vì hiểu rằng cái gì thật sự thuộc về mình, nó sẽ ở lại. Còn cái gì không, dù con giữ, nó cũng sẽ đi. Buông không phải là để mất, mà là để biết rõ điều gì là thật, điều gì là giả. Có một người mẹ mất con trong một tai nạn giao thông. Nỗi đau quá lớn khiến bà như người mất hồn suốt cả năm trời. Không ai khuyên được bà điều gì. Cho đến một hôm, trong lúc dọn phòng cũ của con, bà tìm thấy một quyển nhật ký. Trong đó có một dòng: con ước mẹ cười nhiều hơn. Con ước mẹ đừng lúc nào cũng lo lắng cho con. Con muốn thấy mẹ sống cho mẹ một chút. Bà đọc xong, ngồi bệt xuống sàn, ôm quyển sổ mà khóc như mưa. Và rồi bà nói với tôi: thầy ơi, từ đó con bắt đầu học cách buông. Không phải buông con, mà là buông nỗi đau, để con được yên, và để chính con còn sống tiếp. Tôi chợt hiểu ra, đôi khi buông là một hành động rất yêu thương. Buông không phải vì quên, mà vì không muốn giữ lại sự tổn thương như một cách trói buộc linh hồn người mình thương. Buông không phải là thôi yêu, mà là yêu đến mức không để tình yêu ấy trở thành xiềng xích. Khi lòng ta đã chín, thì yêu cũng là một dạng buông. Buông cũng là một dạng yêu. Buông không đến từ sách vở, nó đến từ cuộc đời. Nó đến từ những lần thất vọng đủ để nhận ra không ai ngoài mình chịu trách nhiệm cho hạnh phúc của mình. Nó đến từ những mất mát đủ để hiểu rằng giữ chỉ khiến ta mất thêm. Nó đến từ những đêm trắng đủ dài để ta ngồi đối diện với tâm mình và thốt lên: thôi đủ rồi, nhẹ thôi, bỏ xuống đi. Và rồi một ngày, bạn thức dậy thấy lòng mình yên đến lạ. Không vì có thêm gì mới, không vì người kia quay lại, không vì mọi thứ trở nên tốt đẹp, mà vì bạn đã thôi đòi hỏi. Bạn đã thôi gồng. Bạn đã buông những điều từng nghĩ là không thể buông. Đó là ngày bạn bắt đầu sống lại, không còn là cái bóng của quá khứ, cũng không còn là giấc mơ chưa tới.
mà là chính bạn, trọn vẹn, sâu sắc, an yên. Tôi nhớ có một người từng tâm sự rằng con không biết tại sao con lại mệt đến thế. Con chẳng làm gì sai, nhưng trong lòng lúc nào cũng thấy nặng, thấy như có một hòn đá chặn ngay tim. Đôi khi chỉ là một câu nói bâng quơ của ai đó cũng làm con trằn trọc cả đêm. Con muốn buông, nhưng dường như trong con có một sợi dây vô hình cứ níu lấy, không cho con thoát ra. Tôi lắng nghe thật lâu, vì tôi hiểu có những nỗi mỏi mệt không đến từ thể xác mà đến từ những vướng mắc rất sâu trong tâm. Không phải ai cũng có thể gọi tên nó, không phải ai cũng đủ tĩnh lặng để thấy rõ nó. Nhưng ta vẫn biết nó ở đó, như một khối u âm thầm, như một vết cắt không chịu lành. Và điều khiến nó ở lại lâu như thế không phải vì người khác, mà vì chính ta chưa chịu rời tay. Buông trong nhiều trường hợp là một hành trình không có đích, không có vạch xuất phát rõ ràng. Đó là sự tích lũy của rất nhiều lần lựa chọn nhỏ, lựa chọn không trả lời một lời công kích, lựa chọn im lặng trước một cuộc tranh luận vô ích, lựa chọn tha thứ cho một lỗi lầm từ quá khứ, lựa chọn bước ra khỏi một vòng lặp mà ta đã ở trong đó quá lâu. Tôi từng gặp một người phụ nữ già sống trong một con hẻm nhỏ. Căn nhà chỉ đủ cho một cái giường tre, một cái bàn thờ nhỏ và vài vật dụng đơn sơ. Nhưng trong ánh mắt bà, tôi thấy một điều rất lạ, không có sự oán trách. Dù tuổi già, dù neo đơn, bà vẫn luôn cười nhẹ mỗi lần chắp tay trước Phật. Tôi hỏi, bà có sợ cô đơn không? Bà đáp không, vì tôi không giữ ai lại cả. Ai đến thì mừng, ai đi thì tiễn. Sống vậy, nhẹ lắm. Câu trả lời ấy khiến tôi rơi vào một khoảng lặng rất sâu. Có lẽ bà không học nhiều kinh sách, có lẽ bà không giỏi thuyết giảng, nhưng bà đã sống được điều mà rất nhiều người trong chúng ta giữa phố thị ồn ào, giữa đời sống đầy tiện nghi vẫn chưa thể chạm đến. Đó là sự nhẹ nhàng khi biết buông những điều không còn cần thiết nữa. Không giữ người, không giữ trách móc, không giữ cả những mong cầu âm thầm. Tôi tin rằng buông chính là một loại thiền. Mỗi lần buông, ta giống như ngồi thêm một giờ bên trong lòng mình. Không cần nói gì, không cần giải thích gì, chỉ cần thở. Thở để nghe lòng mình đang thở, để thấy mình vẫn đang sống, và sống là đủ rồi. Chẳng cần phải là ai đó, chẳng cần phải có điều gì đó. Chỉ cần hiện diện một cách tròn đầy trong chính khoảnh khắc đó là đã đủ tạo nên một kiếp sống đáng giá. Một người tu sĩ già từng bảo tôi, đừng nghĩ buông là việc của người lớn tuổi. Thật ra, ai buông được sớm, người đó sống sâu. Ai buông được sớm, người đó thương người khác dễ hơn, tha thứ nhanh hơn và bình yên đến sớm hơn. Tôi chợt nhớ lại biết bao người trẻ mà tôi từng gặp, những người đã dằn vặt vì một mối tình không trọn, khổ sở vì một kỳ vọng của cha mẹ, gồng mình vì một định nghĩa xã hội. Họ còn trẻ, nhưng tâm đã già vì mang theo quá nhiều mà chẳng học được cách buông. Buông không có tuổi. Người 50 có thể vẫn chưa biết cách buông, nhưng một đứa trẻ 8 tuổi nếu biết cười sau khi ngã, không chấp vào vết thương, thì nó đã hiểu về buông nhiều hơn người lớn. Buông không phải là đặc quyền của người trải đời. Buông là một phẩm chất của người sống tỉnh thức. Mà tỉnh thức không nằm ở tuổi tác, nó nằm ở sự can đảm, dám nhìn lại và buông đi những gì không còn phù hợp. Có người nói với tôi rằng, thầy ơi, nếu con buông, liệu con có hối hận không? Tôi trả lời bằng một câu hỏi khác, nếu con không buông, liệu con có sống được trọn vẹn phần đời còn lại không? Đôi khi ta sợ hối hận nên giữ lại, nhưng giữ lại chỉ để mỗi ngày phải nhìn lại, phải dằn vặt, phải sống trong bóng tối của một điều đã cũ. Vậy thì giữa hối hận và bình yên, con chọn cái nào? Buông không phải là lựa chọn đúng nhất, nhưng thường là lựa chọn cần thiết nhất khi tâm đã mỏi, khi lòng đã quá đầy, khi ký ức đã trở thành bức tường trắng không cho ánh sáng đi vào. Có một câu tôi rất thích, hạnh phúc là khi bạn không cần giữ lại bất cứ điều gì để chứng minh mình xứng đáng. Mà để được như thế, bạn phải học buông. Buông những điều đã từng cho bạn cảm giác giá trị. Buông những kỳ vọng đã từng làm bạn có động lực. Buông cả những khát khao rất đẹp nhưng không còn phù hợp với bạn hôm nay nữa. Chúng ta không thể bước vào một ngày mới nếu cứ mang theo cả những chiếc bóng của hôm qua. Đôi khi, điều tốt nhất ta có thể làm cho chính mình không phải là cố thêm chút nữa, mà là buông nhẹ một chút, nhẹ thôi.
đủ để lòng mình còn chỗ cho gió thổi. Nhẹ thôi, để khi nhìn lên bầu trời, ta không thấy ánh mắt mình bị chặn bởi lớp mây của quá khứ. Đã bao giờ bạn cảm thấy mệt mỏi mà không biết tại sao? Có những ngày bạn chẳng làm gì nặng nhọc, nhưng tâm cứ rối bời, cứ chật chội, cứ muốn trốn đi đâu đó thật xa. Bạn cố gắng gạt bỏ cảm xúc ấy, lao vào công việc, lao vào các mối quan hệ, tìm kiếm niềm vui tạm bợ. Nhưng rồi khi đêm xuống, nỗi buồn ấy lại quay về, len lỏi như hơi sương, âm ỉ như tiếng mưa trong lòng. Đó chính là dấu hiệu cho thấy bạn đang mang quá nhiều, đang giữ quá chặt, đang sống mà không thật sự thảnh thơi. Thật ra, đời không bắt ta phải gồng gánh nhiều đến vậy. Nhưng chính ta, vì sợ mất, vì không muốn buông, vì nghĩ rằng mình phải mạnh mẽ, phải làm hài lòng người khác, đã tự đeo lên vai những gánh nặng không cần thiết. Ta trở thành tù nhân trong chính ngôi nhà của mình, trong chính nỗi lo của mình, trong chính những điều ta tưởng là nghĩa vụ, là trách nhiệm, là tình yêu. Có một câu chuyện nhỏ tôi muốn kể cho bạn nghe. Một vị thiền sư già cùng học trò đi qua một dòng suối. Bên bờ suối có một cô gái trẻ, vì không dám bước qua nên nhìn hai thầy trò mà khẩn cầu. Vị thiền sư liền cúi xuống, cõng cô gái qua bờ bên kia, rồi tiếp tục lên đường. Người học trò đi bên cạnh thì cứ bối rối, không yên lòng. Mãi đến buổi tối, anh mới hỏi: "Thầy ơi, là người tu hành, sao thầy lại cõng một cô gái?" Vị thiền sư cười hiền: "Ta đã đặt cô ấy xuống từ chiều rồi, sao con còn mang theo đến giờ?" Câu chuyện đơn giản nhưng sâu sắc đến lạ. Bao nhiêu lần trong đời ta cũng giống như người học trò ấy, cứ mang mãi một điều đã qua, cứ lặp đi lặp lại một cảnh cũ, cứ ôm chặt một nỗi hờn, một vết thương, một lời nói. Dù người kia đã quên, dù chuyện ấy đã khép, nhưng ta thì vẫn mở hoài, vẫn sống với vết cắt cũ như thể không muốn nó lành. Bạn thân mến, cuộc đời này vốn đã ngắn ngủi, mỗi ngày trôi qua là một ngày mất đi. Nếu ta cứ mang theo những điều không cần thiết thì chính ta đang đánh mất cơ hội sống thật sự. Buông không có nghĩa là yếu đuối. Ngược lại, chỉ người đủ mạnh mới dám buông. Người yếu thì bám víu, người mạnh thì buông xả. Buông là khi ta can đảm chọn sự an lạc thay vì sự ràng buộc. Buông là khi ta hiểu rằng đời là vô thường, mà vô thường thì giữ cũng không được lâu. Tôi từng nói chuyện với một người phụ nữ từng bị phản bội trong hôn nhân. Cô ấy giận dữ, đau khổ, mất niềm tin vào đàn ông. Dù đã ly hôn nhiều năm, nhưng lòng cô vẫn đầy thù hận. Tôi hỏi, nếu người đó đã rời đi rồi, sao chỉ còn để họ ở lại trong tâm mình? Cô ấy im lặng và rồi rơi nước mắt. Không phải vì tôi nói đúng, mà vì lần đầu tiên cô nhận ra người khiến mình đau thật ra không còn ở đó nữa, nhưng chính mình lại cứ giữ họ lại trong tim như một vết thương không chịu băng bó. Có những người bước vào đời ta để dạy ta một bài học. Họ đến rồi đi, họ yêu rồi rời xa, họ tử tế rồi tệ bạc. Nhưng điều quan trọng không phải là họ thế nào, mà là ta đã học được gì từ sự có mặt rồi vắng mặt ấy. Nếu ta cứ giữ lại mọi tổn thương thì ta đang để cho bóng tối của người khác làm mờ ánh sáng trong lòng mình. Buông không có nghĩa là quên hết. Buông là nhớ nhưng không đau. Buông là hiểu nhưng không còn oán trách. Buông là khi ta có thể mỉm cười ngay cả khi nghĩ đến điều từng khiến ta rơi lệ. Buông là một tiến trình, không phải một cú nhảy. Nhưng mỗi ngày buông được một chút, bạn sẽ nhẹ thêm một chút. Và rồi một ngày bạn sẽ thấy thì ra sống nhẹ nhàng là điều có thật. Chỉ cần mình dám bắt đầu từ một điều nhỏ thôi, dừng lại, thở sâu và tự hỏi cái mình đang giữ có đáng để giữ nữa không? Có người hỏi tôi, thầy ơi, làm sao để biết mình cần buông cái gì? Tôi nói, hãy để ý điều gì khiến bạn đau, khiến bạn nặng, khiến bạn không thể ngủ yên. Điều gì làm bạn cảm thấy mình không còn là chính mình, làm bạn đánh mất sự bình an, thì đó chính là thứ bạn cần buông. Đôi khi nó không phải là một người, có thể là một kỳ vọng, một định kiến, một giấc mơ cũ, một niềm tin từng đúng nhưng giờ đã sai. Chúng ta không cần mang theo tất cả để chứng minh mình đã từng sống hết lòng. Đôi khi cách sống hết lòng nhất chính là dám buông, dám nói với chính mình đủ rồi, dám để một cánh cửa khép lại, để một cánh cửa khác mở ra, dám rũ bỏ chiếc áo cũ,
để mặc vào chiếc áo nhẹ nhàng hơn của sự hiểu biết, của lòng tha thứ, của một tâm hồn tự do. Khi chúng ta không biết buông, ta thường nhầm lẫn giữa tình yêu và sự ràng buộc. Ta cứ nghĩ rằng càng giữ chặt thì càng thể hiện được mình yêu nhiều. Ta tưởng rằng nếu mình không níu kéo, không kiểm soát thì người kia sẽ rời ta, sẽ biến mất khỏi đời ta. Nhưng có ai từng nghĩ rằng đôi khi tình yêu đích thực lại chính là sự buông cho nhau được tự do. Giống như cách cánh bướm đẹp nhất là khi nó được tự do bay lượn giữa trời. Nếu ta cố nhốt nó trong tay, sớm muộn gì cũng làm gãy cánh nó, hoặc khiến nó chết ngạt trong nỗi sợ. Những điều đẹp đẽ nhất đôi khi không thể giữ bằng tay, mà chỉ có thể giữ bằng lòng tin và sự tôn trọng. Tôi từng gặp một người cha suốt nhiều năm. Ông không thể tha thứ cho đứa con trai đã bỏ học để theo đuổi một con đường riêng. Ông bảo rằng nó đã phụ lòng tôi dành cả đời để lo cho nó ăn học, vậy mà nó lại chọn làm nghệ sĩ, một nghề mà tôi không thể hiểu nổi. Dù con trai đã thành công, được nhiều người biết đến, nhưng trong lòng người cha vẫn là một sự giận dỗi sâu sắc. Tôi hỏi ông, giữa kỳ vọng của mình và hạnh phúc thật sự của con, ông chọn điều gì? Ông im lặng thật lâu, rồi nói, tôi chưa bao giờ nghĩ rằng con tôi hạnh phúc khi sống đúng với mình. Giây phút đó, tôi thấy đôi mắt ông lặng đi, như thể một cánh cửa lâu ngày khép kín này hé mở một khe sáng nhỏ. Đó là lúc ông bắt đầu học buông kỳ vọng, buông sự kiểm soát, buông cái tôi của một người làm cha luôn nghĩ rằng mình biết điều tốt nhất cho con. Bạn thấy đấy, không chỉ người trẻ mới cần học buông, người làm cha, làm mẹ cũng rất cần học buông. Buông để con được lớn, buông để con được sai, buông để con được tự viết nên hành trình của riêng mình, dù có thể khác với điều ta mong đợi. Có những người cả đời đi tìm một người yêu mình đủ nhiều để không rời bỏ. Nhưng chính vì nỗi sợ bị bỏ rơi ấy, họ sống trong nghi ngờ, kiểm soát và dằn vặt cả chính mình lẫn người kia. Tình yêu như thế không phải là tình yêu mà là sự phụ thuộc. Mà khi đã phụ thuộc thì mất đi không phải là người mà là cả chính mình. Người biết buông trong tình yêu là người hiểu rằng ai có duyên thì sẽ ở lại, ai hết duyên mình níu cũng không được. Buông không có nghĩa là hết yêu. Buông là cách để tình yêu không trở thành xiềng xích. Buông là để cho nhau được sống đúng là mình, chứ không phải một phiên bản mà người kia mong muốn. Khi yêu thương đủ sâu, bạn sẽ hiểu rằng không ai thuộc về ai cả. Ai cũng là một cánh chim tự do. Yêu nhau là cùng bay song song một đoạn đường, không phải nhốt nhau lại trong lòng. Và không chỉ trong tình cảm, trong công việc, trong các mối quan hệ xã hội, trong những điều ta từng đặt hết niềm tin vào cũng vậy. Sẽ có lúc bạn cần rời khỏi một chỗ ngồi quen thuộc, một danh xưng từng làm bạn tự hào, một vai trò từng khiến bạn thấy mình có giá trị. Không phải vì bạn thất bại, mà vì bạn đã đến lúc thay đổi. Đã đến lúc bước sang một giai đoạn mới, sâu hơn, nhẹ hơn và thật hơn với chính mình. Buông không đồng nghĩa với từ bỏ cuộc sống. Ngược lại, người biết buông là người đang bước vào cuộc sống một cách đầy tỉnh thức. Vì chỉ khi không còn mang vác, bạn mới có tay để đón nhận điều mới. Chỉ khi lòng bạn không còn vướng bận, bạn mới có đủ không gian để cảm được điều đẹp đẽ quanh mình. Như một người đi bộ giữa rừng, nếu cứ mang quá nhiều hành lý, làm sao có thể ngẩng đầu lên mà ngắm bầu trời. Người xưa có câu buông một niệm, gió mát trăng thanh. Một niệm ấy có thể là sự trách móc, là nỗi sợ, là sự kỳ vọng, là ham muốn chiếm hữu. Chỉ cần một niệm ấy được buông, bạn sẽ thấy nhẹ đi như trút được ngàn cân. Và bạn sẽ bất ngờ nhận ra, hóa ra bình yên không phải là thứ đi tìm, mà là thứ được lộ ra khi tâm mình đã biết buông. Có một điều kỳ lạ trong tâm lý con người, càng trải qua nhiều mất mát, ta lại càng sợ buông. Cứ như thể sau mỗi lần tan vỡ, trái tim ta lại bồi thêm một lớp xi măng, rồi một lớp nữa, để cố gắng giữ chặt những gì còn sót lại. Nhưng chính điều đó lại khiến tâm ta ngày càng nặng nề hơn, chẳng còn chỗ cho ánh sáng đi vào. Càng sợ mất, ta càng khổ. Càng cố giữ, ta càng kiệt sức. Người biết sống nhẹ nhàng không phải là người có ít biến cố, mà là người đã từng đi qua giông bão và hiểu rằng không có gì là vĩnh viễn. Họ không cố bám víu vào điều gì. Họ biết trân quý nhưng không sở hữu. Họ biết yêu
nhưng không chiếm đoạt. Họ biết ở, nhưng cũng biết rời đi khi đã đến lúc. Và chính vì thế, họ sống sâu sắc mà không bị dính mắc, sống hết lòng mà vẫn giữ được sự an yên. Tôi từng gặp một cụ, bà đã ngoài 80. Bà sống một mình trong căn nhà nhỏ giữa vườn, ngày ngày chăm hoa, tụng kinh và uống trà. Tôi hỏi, bà có thấy cô đơn không? Bà cười nhẹ nhàng, có, nhưng không khổ. Tôi ngạc nhiên. Bà chậm rãi giải thích con người ta thường lẫn lộn giữa cô đơn và khổ đau. Cô đơn là trạng thái tự nhiên khi không có người bên cạnh, nhưng khổ là khi ta không chấp nhận sự cô đơn ấy. Còn ta thì ta chấp nhận. Bà kể rằng bà từng mất chồng từ rất sớm, con cái thì đi làm xa. Bà đã từng oán trách số phận, từng buồn tủi vì phải sống một mình. Nhưng rồi qua nhiều năm, bà học được cách buông. Buông sự mong đợi, buông hình ảnh gia đình lý tưởng, buông luôn cả ý niệm rằng mình phải có ai đó bên cạnh thì mới hạnh phúc. Giờ đây, bà thấy mỗi ngày trôi qua là một món quà, dù chỉ là được ngắm hoa nở, nghe tiếng chim hót hay pha một ấm trà ngon. Bà sống như một đóa sen, yên tĩnh, không cần ai ngắm, nhưng vẫn tỏa hương. Bạn thân mến, khi bạn buông được một mối quan hệ đã cũ, bạn không mất đi người ấy mà bạn đang lấy lại chính mình. Khi bạn buông được một quá khứ đã qua, bạn không đánh mất ký ức mà bạn đang mở ra một không gian mới để sống cho hiện tại. Khi bạn buông được nỗi giận, bạn không thua mà bạn đang chiến thắng chính mình. Người hay tức giận thường là người chưa học cách buông. Họ ôm lấy nỗi tổn thương cũ và phản ứng với hiện tại như thể nó là kẻ thù. Họ cho rằng giận dữ là sức mạnh, nhưng thật ra giận dữ chỉ là sự yếu đuối được hóa trang bằng âm thanh lớn. Người càng giận dữ thì càng bị kiểm soát bởi cảm xúc. Người biết buông thì không cần phải gào thét, bởi họ hiểu rằng điều gì thật sự cần giữ thì nó sẽ ở lại, còn điều gì không đáng giữ thì nên thả cho đi để tâm được nhẹ. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy hận thù không thể dập tắt bởi hận thù. Hận thù chỉ có thể dập tắt bởi tình thương. Đó là chân lý ngàn đời. Tình thương thật sự bắt đầu từ khi ta buông bỏ được hận thù, từ khi ta hiểu rằng tha thứ không phải là tha cho người khác mà là tha cho chính mình. Buông được nỗi giận là ta vừa giải thoát một kẻ thù trong lòng. Buông được một oán hận là ta vừa mở ra một cánh cửa bình an. Người ta hay nói hãy sống hết mình, nhưng ít ai nói hãy buông xả đúng lúc. Sống hết mình không có nghĩa là sống kiệt quệ, không có nghĩa là ôm hết cả thế giới vào lòng. Sống hết mình là dám sống, nhưng cũng dám buông, dám bắt đầu, nhưng cũng dám kết thúc, dám yêu một ai đó, nhưng cũng dám buông tay nếu tình yêu không còn làm cả hai hạnh phúc, dám theo đuổi một giấc mơ, nhưng cũng dám từ bỏ khi giấc mơ ấy không còn là chính mình nữa. Có một người học trò hỏi vị thiền sư: "Thưa thầy, làm sao để con biết con đã buông được rồi?" Vị thiền sư không trả lời ngay. Ông mời học trò vào chánh điện, đưa cho cậu một chiếc chuông nhỏ và một cây dùi. Ông nói: "Con hãy lắc chuông lên cho thật lớn." Cậu làm theo. Chuông vang. Rồi thầy hỏi: "Con có nghe tiếng chuông nữa không?" Cậu nói: "Dạ không." "Nó tắt rồi." Thầy gật đầu: "Cũng như vậy đó. Khi con thật sự buông, tâm con sẽ không còn vang vọng, không còn dội lại. Nó lặng như chiếc chuông vừa buông xuống. Đó là dấu hiệu của sự buông thật sự." Một trong những ảo tưởng lớn nhất của con người là nghĩ rằng mình có thể kiểm soát mọi thứ. Chúng ta kiểm soát công việc, kiểm soát mối quan hệ, kiểm soát tương lai, thậm chí cố gắng kiểm soát cảm xúc của người khác. Nhưng rồi đến một ngày, khi mọi thứ vượt khỏi tầm tay, ta mới nhận ra không phải cái gì cũng nằm trong quyền định đoạt của mình. Và lúc ấy, hoặc là bạn sẽ sụp đổ trong bất lực, hoặc bạn sẽ học cách buông để sống một cuộc đời an nhiên hơn. Có người từng hỏi tôi làm sao để buông những điều khiến mình đau khổ khi nó đã hằn quá sâu vào tim. Tôi không trả lời ngay, chỉ đưa cho người ấy một ly nước đầy tới miệng và nói: "Bạn hãy giữ ly nước này trong tay, càng lâu càng tốt, nhưng tuyệt đối không được để tràn." Mới đầu, người ấy cẩn thận lắm, nhưng chỉ vài phút sau, nước bắt đầu rung rinh rồi trào ra. Tôi hỏi: "Bạn thấy gì?" Người ấy bảo càng giữ chặt tay càng mỏi và nước càng dễ tràn. Tôi gật đầu: "Tâm bạn cũng vậy, càng cố nắm giữ tổn thương,
càng dễ tràn ra thành giận dữ, buồn bã, mệt mỏi. Buồn không phải là yếu đuối, mà là một trí tuệ. Trí tuệ của người biết buông là trí tuệ thấy rõ sự vô thường của cuộc đời. Thứ bạn đang nắm hôm nay, ngày mai có thể không còn. Người bạn tin tưởng hôm nay, ngày mai có thể rẽ lối. Công việc bạn yêu thích hôm nay, một thời gian sau có thể không còn phù hợp. Cơ thể khỏe mạnh hôm nay, năm sau có thể yếu đi. Chẳng có gì là chắc chắn. Và chính vì không chắc chắn nên ta phải học cách sống với tâm thế nhẹ nhàng, không cố níu, không cố chống, mà chỉ lặng lẽ đi qua mọi đổi thay bằng lòng biết ơn. Người biết buông cũng là người biết sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Họ không sống trong quá khứ, vì quá khứ đã qua, dù đẹp hay buồn cũng chỉ còn là hồi ức. Họ không sống trong tương lai, vì tương lai chưa tới, có nghĩ cũng không thể đoán định chính xác. Họ sống trong hiện tại, nơi duy nhất mà họ có thể chạm, thở, cười và yêu thương. Bởi hiện tại là điểm kết nối giữa điều đã qua và điều sắp tới. Chỉ khi sống được trong hiện tại, bạn mới thực sự sống, không bị kéo lùi, cũng không bị thúc ép. Tôi nhớ một người phụ nữ đã từng trải qua ly hôn sau hơn 20 năm chung sống. Chị nói với tôi trong nước mắt, tôi không biết làm sao để bắt đầu lại. Tôi đã quen sống với người đó, quen cả nỗi khổ khi ở cạnh người đó. Nhưng giờ không còn nữa, tôi lại hoang mang. Tôi ngồi im lặng một lúc rồi hỏi, chị có từng đi rừng chưa? Chị gật đầu. Tôi nói, vậy chị có biết để một cánh rừng hồi sinh sau khi bị cháy rụi, điều đầu tiên nó cần là gì không? Chị lắc đầu. Tôi nói là im lặng, là để cho đất được nghỉ, là để những hạt mầm cũ tự phân rã và hạt mới âm thầm nảy mầm trong lòng đất. Không cần vội, chỉ cần để cho sự sống mới được một cơ hội. Chị nhìn tôi lặng thinh, rồi chị khóc. Nhưng lần này là những giọt nước mắt không còn nghẹn ngào, mà như đang buông một nỗi đau cục. Bạn thấy đó, nhiều khi ta sợ buông vì ta sợ cảm giác trống rỗng sau đó. Nhưng sự trống rỗng không phải là khoảng không chết chóc, mà là không gian để sự sống mới được hình thành. Giống như mặt trăng khuyết đi rồi lại tròn, giống như biển có lúc triều xuống nhưng rồi cũng có lúc triều lên. Sự trống vắng không phải là kết thúc, mà là khoảng lặng để chuẩn bị cho một giai đoạn trưởng thành hơn. Và trong sự buông có một điều quý giá nữa mà bạn sẽ tìm thấy: sự tự do. Khi bạn không còn bị quá khứ điều khiển, bạn sẽ tự do sống hiện tại. Khi bạn không còn bị kỳ vọng trói buộc, bạn sẽ tự do là chính mình. Khi bạn không còn cố kiểm soát người khác, bạn sẽ tự do yêu thương họ một cách trọn vẹn hơn. Tự do ấy không phải là thứ người khác cho bạn, mà là món quà bạn tự ban cho chính mình qua mỗi lần học cách buông xuống. Bạn sẽ nhận ra rằng càng buông xuống được nhiều, cuộc đời càng trở nên nhẹ nhàng như gió. Những gì bạn từng nghĩ là mất mát, hóa ra lại là khởi đầu. Những gì bạn từng níu giữ bằng mọi giá, hóa ra lại chính là nguồn gốc của khổ đau. Và những gì bạn từng sợ hãi đối diện, lại chính là bài học lớn nhất giúp bạn trưởng thành. Có một câu nói rất hay: mỗi lần buông là một lần lớn lên. Câu nói tưởng chừng đơn giản ấy, nhưng lại chứa đựng một trí tuệ sống sâu sắc. Vì khi bạn buông được một điều gì đó, bạn không còn là con người cũ nữa. Bạn đã thay đổi. Bạn đã vượt qua chính mình, vượt qua cái tôi muốn nắm giữ, muốn điều khiển, muốn cố chấp. Và trong giây phút ấy, bạn không chỉ trưởng thành hơn, mà còn tiến gần hơn đến sự an lạc thật sự. Tôi từng gặp một doanh nhân thành đạt, nhưng luôn sống trong lo âu. Dù ông có nhà đẹp, xe sang, sự nghiệp được nể trọng, nhưng ông vẫn không thấy đủ. Luôn có nỗi lo bị mất, nỗi sợ không kiểm soát được nhân viên, thị trường, tài sản. Tôi hỏi, anh nghĩ mình có thể giữ mãi mọi thứ trong tay không? Ông cười buồn, tôi biết là không. Nhưng nếu buông ra, tôi sợ mình sẽ không còn gì. Tôi nhìn thẳng vào mắt ông. Vậy tức là anh chưa bao giờ thật sự sở hữu điều gì cả. Vì sở hữu thật sự không đến từ việc nắm chặt, mà từ sự tin tưởng và tự tại. Thật vậy, bạn không thể nắm trọn dòng nước trong tay, càng bóp chặt nó càng trôi qua nhanh. Nhưng nếu bạn biết cách đón nhận, bạn có thể múc được dòng nước bằng lòng bàn tay mở rộng. Cũng như tình yêu, cũng như hạnh phúc, nó đến khi ta sẵn sàng đón nhận, chứ không phải khi ta gồng lên để chiếm lấy.
Có những người mãi không thể buông vì họ gắn giá trị bản thân vào những điều bên ngoài, danh tiếng, địa vị, người yêu, con cái, công việc. Họ nghĩ nếu mất đi một trong những thứ ấy, mình sẽ chẳng còn gì. Nhưng điều mà họ quên, đó là giá trị thật sự của con người không nằm ở những gì họ có, mà ở bản thể họ là ai. Khi không còn gì để khoe khoang, khi chỉ còn lại một mình trong đêm tối, bạn có dám nhìn thẳng vào chính mình khi đã mất đi tất cả những lớp mặt nạ xã hội không? Nếu câu trả lời là có, thì bạn đã bắt đầu hiểu được đạo lý của buông. Vì buông không phải là để mất, mà là để trở về với điều cốt lõi nhất, bản lai diện mục như các thiền sư thường gọi. Đó là gương mặt thật, tâm hồn thật, bản thể thật của bạn, không bị nhuộm bởi vai trò, kỳ vọng hay định kiến. Tôi muốn bạn tưởng tượng về một người đang đi trong bão. Người ấy mang theo một chiếc túi lớn, bên trong chứa đầy đá. Mỗi viên đá là một nỗi đau cũ, một sự cố chấp, một mong cầu chưa thành, một mối quan hệ đã tàn, một lời nói chưa tha thứ. Gió càng thổi mạnh, mưa càng lớn, người ấy càng nặng nề. Nhưng thay vì thả bớt đá ra, họ lại ôm chặt hơn, sợ rằng nếu không giữ, họ sẽ mất luôn bản thân mình. Nhưng thật ra, chính những viên đá ấy đang làm họ không thể bước tiếp. Buông xuống một viên, nhẹ một bước, buông hai viên, nhẹ hai bước. Cứ như vậy, đến khi chiếc túi không còn gì, họ mới thật sự được giải thoát. Và rồi, họ nhận ra, hóa ra, con người mình vẫn còn nguyên vẹn, thậm chí còn nhẹ nhàng và hạnh phúc hơn bao giờ hết. Những gì từng nghĩ là một phần của mình, thật ra chỉ là hành lý nhất thời trên hành trình đời người. Và rồi sẽ đến lúc bạn đứng trước một ngã ba đường, một bên là níu kéo, một bên là buông bỏ. Lúc đó, hãy hỏi lòng mình, nếu tiếp tục giữ, tôi có thật sự hạnh phúc không? Nếu câu trả lời là không, thì dù bạn có tiếc, có đau, có khóc, hãy vẫn chọn buông. Vì chỉ khi bạn buông xuống, một cánh cửa mới có thể mở ra. Như mùa thu buông lá để mùa xuân được nảy lọc, như đêm buông bóng tối để bình minh được ló rạng. Trong thế gian này, có lẽ không có gì khó hơn việc buông bỏ một người mà ta từng yêu sâu đậm. Có những người bước vào đời ta, để lại trong tim ta cả một bầu trời kỷ niệm, rồi rời đi như thể chưa từng hứa hẹn điều gì. Ta ôm những ký ức ấy suốt nhiều năm như một thói quen khó bỏ. Nhưng bạn có biết không, đôi khi buông không có nghĩa là quên đi, mà là ngừng đau vì điều đó, là mỉm cười khi nhớ lại, chứ không còn bật khóc. Có một người phụ nữ kể tôi nghe câu chuyện của cô. Cô yêu một người suốt 10 năm. Họ đã từng hứa hẹn sẽ đi đến cuối đời. Nhưng rồi người ấy thay đổi. Một ngày anh rời đi, không lời giải thích. Cô chờ đợi, níu kéo, rồi tuyệt vọng. 10 năm sau, cô vẫn không thể yêu thêm ai, vẫn sống trong những ngày tháng cũ. Cho đến khi trong một khoảnh khắc thiền định, cô tự hỏi mình đang sống hay chỉ đang tồn tại trong quá khứ. Câu hỏi ấy khiến cô bật khóc. Nhưng chính trong giọt nước mắt đó, một mầm buông bắt đầu nảy nở. Cô bắt đầu làm lại từ đầu. Mỗi ngày cô viết ra một điều biết ơn, dù là nhỏ nhất: ánh mặt trời, cơn mưa, tiếng chim, một bữa cơm nóng. Dần dần cô nhận ra rằng thế giới không chỉ có người đó, cuộc đời không chỉ có một ngã rẽ, và trái tim nếu biết chữa lành vẫn có thể nở hoa trở lại. Tôi không quên anh ấy, cô nói, nhưng tôi đã học cách buông để mình được sống trọn vẹn hơn. Bạn thấy đó, trong tình yêu, nhiều người không đau vì mất người kia, mà đau vì không chấp nhận rằng người kia đã không còn như mình tưởng. Họ đau vì kỳ vọng bị vỡ vụn, vì hình ảnh lý tưởng bị bôi nhòe, vì lòng tin bị phản bội. Nhưng tất cả những điều đó đều nằm trong tâm bạn, chứ không phải nơi người kia. Buông chính là quay về chữa lành cho chính tâm mình, chứ không phải chờ người khác quay lại xin lỗi. Có một điều đáng quý trong giáo lý của Đức Phật, đó là Ngài không bao giờ dạy chúng ta phải quên quá khứ, mà chỉ dạy đừng để quá khứ trói buộc hiện tại. Ký ức nếu biết nhìn bằng tâm từ bi và trí tuệ sẽ trở thành bài học. Còn nếu nhìn bằng tâm hận thù và tiếc nuối, nó sẽ là phiền phức. Mọi thứ đều do tâm mình chuyển hóa mà thành. Như cát có thể làm đường, cũng có thể làm vết thương. Như lửa có thể nấu cơm, cũng có thể đốt nhà. Tâm không khéo thì mọi thứ trở thành đau khổ. Tâm khéo tu thì khổ đau cũng hóa thành hoa sen.
Và khi bạn biết buông, bạn sẽ bước vào một trạng thái sâu hơn, tha thứ. Tha thứ không chỉ là hành động của một người rộng lượng, mà là phương thuốc cho chính trái tim đang rỉ máu. Người không tha thứ, dù chỉ là trong tâm, sẽ luôn bị ám ảnh bởi những điều đã xảy ra. Họ không thể ngủ ngon, không thể cười trọn vẹn, không thể yêu thật lòng, vì quá khứ luôn kéo họ lại. Tha thứ không phải là quên đi, cũng không phải là chấp nhận điều sai trái, mà là một lời tuyên bố nhẹ nhàng với chính mình: tôi chọn không để nỗi đau điều khiển tôi nữa. Là một sự buông ra, để tâm được thảnh thơi, để bước chân được nhẹ nhàng, để cuộc sống không còn bị chi phối bởi những gì đã qua. Tha thứ là cách cao quý nhất để buông bỏ. Có một vị sư từng nói, khi người ta xúc phạm con có hai lựa chọn. Một là giữ trong lòng như một viên than hồng, mỗi ngày đốt cháy chính con. Hai là nhìn nó, mỉm cười, rồi thả nó rơi xuống đất. Con chọn cách nào? Tôi không do dự. Dạ, con chọn cách thứ hai. Sư gật đầu, vậy là con đã biết buông. Trong từng nhịp thở của đời sống, bạn sẽ nhận ra một điều sâu sắc: không có gì thực sự là của mình mãi mãi. Người đến, rồi người đi. Vật đến, rồi vật mất. Cảm xúc đến, rồi tan biến. Ngay cả thân thể này, một ngày nào đó cũng sẽ trở về cát bụi. Vậy thì điều gì là quan trọng nhất? Không phải là nắm giữ, mà là biết trân trọng trong lúc còn có. Không phải là chiếm hữu, mà là sống trọn từng khoảnh khắc với lòng biết ơn. Một người học trò từng hỏi vị thiền sư: thưa thầy, con rất sợ mất. Con sợ mất mẹ, mất cha, mất người con yêu, sợ cả việc mất đi chính mình. Vị sư chỉ lặng lẽ đưa tay chỉ một chiếc lá đang rơi. Rồi ông nói: con thấy chiếc lá kia không? Nó rơi xuống không phải vì nó vô dụng, mà vì nó đã hoàn thành sứ mệnh. Cây không giữ nó lại, gió cũng không níu kéo nó, nhưng đất sẽ đón nó bằng sự im lặng đầy yêu thương. Mất không phải là hết, mà là một dạng chuyển hóa. Nếu con hiểu được điều đó, con sẽ không còn sợ nữa, mà sẽ biết ơn vì đã từng có. Thật vậy, buông cũng là một cách để chuyển hóa. Khi bạn buông sự cố chấp, bạn chuyển hóa thành người bao dung. Khi bạn buông nỗi sợ, bạn chuyển hóa thành người can đảm. Khi bạn buông sự kiêu ngạo, bạn chuyển hóa thành người khiêm hạ. Và khi bạn buông nỗi buồn, bạn chuyển hóa thành người nhẹ nhàng, đầy từ bi. Buông không phải là một hành động nhất thời. Đó là một quá trình tu tập dài lâu, đòi hỏi bạn phải đối diện với chính mình, lắng nghe chính mình, tha thứ cho chính mình và ôm ấp chính mình. Đôi khi bạn tưởng mình đã buông, nhưng rồi chỉ một câu nói, một ánh nhìn, một bài hát quen thuộc là tất cả trỗi dậy. Đừng tự trách, cũng đừng vội vàng. Hãy tiếp tục tu tập. Hãy tiếp tục trở về với hơi thở, trở về với sự tỉnh thức trong từng hành động nhỏ. Vì chính trong sự trở về đó, hạt giống của buông sẽ ngày càng vững chãi hơn. Có một phương pháp thực tập trong Phật giáo gọi là quán vô thường. Mỗi ngày hãy dành vài phút để ngồi yên và nhắc nhở bản thân: mọi thứ rồi sẽ qua. Dù là vui hay buồn, dù là thành công hay thất bại, dù là được hay mất, tất cả rồi cũng tan vào hư không. Khi bạn quán chiếu như vậy đều đặn, tâm bạn sẽ bớt dính mắc. Và khi tâm bớt dính mắc, bạn sẽ thấy an lạc tự nhiên phát sinh. Một câu chuyện nhỏ nhưng chứa đựng trí tuệ lớn. Có một người đàn ông đến gặp Đức Phật và than vãn: thưa Ngài, con có quá nhiều phiền não. Con lo cho con cái, sợ vợ chồng ly tán, sợ bệnh tật, sợ nghèo khổ. Đức Phật mỉm cười và nói: ta không thể giúp con thoát khỏi tất cả các nỗi sợ đó, nhưng ta có thể dạy con cách không để chúng trói buộc. Người đàn ông ngạc nhiên: không phải là loại bỏ sao? Phật đáp: không, vì đời sống vốn có những điều đó. Điều quan trọng là tâm con có bị cuốn vào hay không. Nếu tâm con an, thì giữa bão tố con vẫn có thể bình yên. Thế nên buông không có nghĩa là biến mất khỏi cuộc đời, cũng không phải là sống dửng dưng hay lạnh lùng. Buông là để bạn sống trọn hơn, tỉnh thức hơn, an nhiên hơn. Là khi bạn có thể yêu mà không sở hữu, giúp đỡ mà không mong đền đáp, làm việc mà không bị kết quả điều khiển, sống mà không bị quá khứ hay tương lai chi phối. Đó là đỉnh cao của tự do nội tâm. Đôi khi bạn không cần phải đi tìm bình yên ở một nơi xa xôi nào đó, không cần phải lên núi,
vào rừng hay rời bỏ thế gian. Bởi vì bình yên không nằm ở cảnh vật bên ngoài mà nằm trong khả năng buông bỏ của bạn. Ngay giữa chợ đời, nếu bạn có thể giữ cho tâm mình vững chãi, không bị cuốn vào dòng xoáy hơn thua, được mất, khen chê, thì nơi ấy chính là chốn thiền môn. Có những người sống trong biệt thự sang trọng, ăn những món ngon, mặc đồ đắt tiền, nhưng trong lòng lại đầy lo âu, bất an, sợ mất, sợ thua, sợ không còn được chú ý. Cũng có những người chỉ sống trong căn phòng nhỏ, ăn cơm rau đạm bạc, nhưng đêm nào cũng ngủ ngon, sáng nào cũng mỉm cười. Sự khác biệt không nằm ở hoàn cảnh mà nằm ở tâm. Tâm an thì cảnh cũng an, tâm loạn thì dù ở đâu cũng bất an. Chúng ta cứ mãi chạy theo những điều ở ngoài, nghĩ rằng chỉ cần có thêm chút tiền, thêm người yêu lý tưởng, thêm chức vụ, thêm cơ hội thì sẽ hạnh phúc hơn. Nhưng bao giờ là đủ? Và trong lúc mãi miết theo đuổi cái gọi là hạnh phúc, sau này ta lại đánh mất cái đang có trong hiện tại. Con trẻ lớn lên mỗi ngày, cha mẹ già đi từng giờ, trái tim người bên cạnh đang cần một lời an ủi, nhưng ta không thấy vì ta đang bận kiếm tương lai. Có một vị sư từng nói, người không biết buông giống như người mang vác quá nhiều đồ trên lưng, càng đi càng mệt, càng sống càng khổ. Còn người biết buông thì như người chỉ mang theo những gì thật sự cần thiết, bước chân họ nhẹ tên, lòng họ nhẹ tên. Câu nói ấy nghe đơn giản, nhưng thực hành lại vô cùng sâu sắc. Bạn hãy thử hỏi mình, mỗi ngày tôi đang mang theo bao nhiêu thứ không cần thiết, bao nhiêu mối bận tâm, bao nhiêu nỗi sợ, bao nhiêu giận hờn, bao nhiêu điều tiếc nuối. Có cần thiết không? Có làm tôi hạnh phúc hơn không? Nếu câu trả lời là không, thì hãy can đảm đặt nó xuống. Giống như dọn dẹp căn phòng cũ kỹ, khi ta bỏ bớt đi những thứ không dùng nữa, ta mới có không gian để đón nhận cái mới. Buông cũng là một hành động của lòng tin. Tin rằng nếu mình sống tử tế, sống chân thành, thì những điều tốt đẹp sẽ đến dù không phải lúc này. Tin rằng không ai có thể lấy đi những gì thực sự thuộc về mình, và cũng không ai giữ mãi được những gì không phải là duyên của mình. Khi bạn có lòng tin như vậy, bạn sẽ không còn sợ mất, vì bạn hiểu rằng tất cả đều là duyên, đủ thì đến, hết thì đi. Buông không làm bạn yếu đuối. Ngược lại, chỉ người có nội lực vững vàng mới dám buông, vì họ không cần chứng minh gì với đời, không cần giữ hình ảnh, không cần gồng lên để được yêu thương. Họ đủ hiểu biết để biết cái gì quan trọng và cái gì có thể buông. Đó là trí tuệ. Và họ đủ từ bi với chính mình để không tiếp tục làm khổ bản thân bởi những điều đã qua hay chưa đến. Đó là lòng từ. Cũng như người leo núi không thể mang theo tất cả mọi thứ. Để lên đến đỉnh, người ấy phải chọn lựa thật kỹ. Càng nhẹ càng dễ leo, càng ít hành lý càng dễ bước. Cuộc đời cũng vậy, càng biết buông càng dễ sống. Và càng sống thảnh thơi thì tâm càng dễ tiếp xúc với hạnh phúc sâu xa. Thứ hạnh phúc không bị điều kiện hóa bởi vật chất hay hoàn cảnh. Trong một lần giảng pháp, một vị thiền sư kể rằng có một người đệ tử luôn u sầu. Dù đã xuất gia nhiều năm, tâm anh vẫn mãi lăn xăng, lo nghĩ đủ điều. Hôm nay thầy nghĩ gì về con? Ngày mai chúng tăng sẽ nhìn con ra sao? Liệu con có tu đắc đạo không? Một ngày, vị thiền sư dẫn người đệ tử lên đỉnh núi, nơi có một hồ nước trong vắt. Ông bảo, con lấy nước đổ vào lòng bàn tay, rồi giữ yên như vậy. Người đệ tử làm theo. Một lúc sau, nước chảy mất, tay khô đi. Thiền sư hỏi, con giữ được không? Đệ tử lắc đầu. Thầy cười, cũng giống như vậy. Con không thể giữ được nước, cũng không thể giữ được suy nghĩ, lời khen chê hay ánh nhìn của người khác. Tất cả trôi qua như nước. Việc của con không phải là giữ, mà là để cho chúng đến và đi một cách tự nhiên. Nếu tâm con khư khư nắm lại, con sẽ mất hết. Nhưng nếu con buông, con sẽ còn lại, sự nhẹ nhàng và an nhiên sẽ hiển lộ. Câu chuyện ấy khiến nhiều người giật mình, bởi suốt đời ta đã quá quen với việc giữ thể diện, giữ lòng người, giữ thành công, giữ thanh danh, giữ những gì không muốn mất. Nhưng càng giữ, ta càng khổ, vì bản chất của vạn pháp là thay đổi. Không ai giữ mãi được tuổi xuân, không ai giữ mãi được một vị trí, một mối quan hệ, hay thậm chí là một cảm xúc. Tất cả đều vô thường. Khi bạn buông, không có nghĩa là bạn bỏ cuộc, mà là bạn chấp nhận sự thật có những thứ không thể giữ.
Buông là trí tuệ, không phải yếu đuối. Người mạnh mới dám buông. Người hiểu mới dám bước ra khỏi nhà tù của sự bám víu. Buông để sống với thực tại, với những gì đang còn, thay vì bám chặt vào những gì đã mất hay chưa đến. Bạn có biết vì sao hoa sen lại được ví như tâm thanh tịnh của người tu hành? Bởi vì sen mọc trong bùn nhưng không hôi tanh mùi bùn. Lá sen không dính nước, như tâm người biết buông, không dính mắc với cuộc đời. Mọi thứ đến, tâm họ như mặt nước tĩnh lặng, phản chiếu mà không giữ lại. Mọi thứ đi, tâm họ vẫn không xao động, vì họ biết mọi thứ chỉ là tạm thời. Chúng ta thường nghĩ rằng phải nắm thật chặt mới là thương, là quý. Nhưng tình yêu thật sự không phải là chiếm hữu, mà là buông đúng lúc để người mình thương được tự do và chính mình cũng được bình yên. Có khi cách yêu trọn vẹn nhất chính là dám để người kia đi khi họ không còn thuộc về thế giới của mình nữa. Có những bậc cha mẹ vì quá yêu con mà bám chặt lấy con, điều khiển từng bước đi, ép con sống theo kỳ vọng của mình. Nhưng rồi chính điều đó khiến con trở thành người không hạnh phúc. Có những người vì không biết buông người cũ mà khiến người mới không thể bước vào. Cũng có người vì không buông được quá khứ thất bại mà không dám đón nhận cơ hội mới. Họ như chiếc bình đã đầy nhưng vẫn muốn rót thêm. Làm sao chứa được gì khi lòng đã kín chặt? Người trí là người biết mở nắp tâm hồn, biết khi nào nên giữ, khi nào nên buông. Biết rằng đôi khi chính trong khoảng trống mới có thể sinh ra điều mới. Biết rằng không phải lúc nào buông cũng là mất, mà có khi là bắt đầu. Buông đôi khi không cần hành động lớn lao. Chỉ cần bạn ngồi xuống, hít một hơi thật sâu, thở ra nhẹ nhàng, rồi tự nói với lòng mọi chuyện đã qua. Tôi chọn sống cho hiện tại. Chỉ vậy thôi, nhưng nếu làm đều đặn mỗi ngày, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ hơn, tâm trí sáng hơn và nụ cười tự nhiên hơn. Đó là tu, đó là sống, đó là buông. Có một điều kỳ lạ trong cuộc sống mà chỉ khi lặng lại đủ lâu, ta mới có thể nhận ra những gì khiến ta mệt mỏi không hẳn là công việc, không hẳn là gánh nặng cuộc đời, mà là sự cố chấp trong tâm. Có những người làm việc 15 tiếng mỗi ngày mà vẫn thấy bình an vì họ làm với lòng yêu thương và buông bỏ. Cũng có người chỉ ở nhà chẳng làm gì nhiều nhưng vẫn luôn u sầu vì tâm luôn nghĩ ngợi, luôn dằn vặt, luôn giam mình trong ngục tù của những điều đã cũ. Nếu tâm bạn đang mang nhiều đau khổ, hãy thử hỏi bạn đang nắm giữ điều gì. Một lời nói khiến bạn tổn thương, một người đã rời đi, một sự việc đã qua, một mộng tưởng chưa thành. Có thể bạn nghĩ bạn đã quên, nhưng thật ra bạn chỉ đang giấu kỹ nó trong một góc tối của tâm hồn. Và mỗi lần ai đó vô tình chạm đến là nó lại trồi lên như một vết thương chưa lành. Buông ở đây không có nghĩa là phủ nhận hay chối bỏ. Buông là nhìn thẳng vào sự thật, nhận ra nó, hiểu vì sao nó có mặt, rồi mỉm cười nói cảm ơn, nhưng tôi không cần mang bạn theo nữa. Đó là một quá trình có thể đau, nhưng khi bạn dám bước qua, bạn sẽ thấy phía bên kia là ánh sáng, là tự do, là sự sống mới mẻ đang chờ bạn. Một người phụ nữ từng nói, tôi mất mẹ khi còn rất nhỏ. Bao năm qua, tôi sống với mặc cảm rằng mình không đủ tốt, không đáng được yêu thương. Tôi mang nỗi buồn ấy đi qua từng mối quan hệ, từng công việc, từng giấc mơ. Cho đến một ngày, tôi đọc được lời Phật dạy rằng mỗi người sinh ra đều mang theo nghiệp riêng. Nhưng nếu bạn tỉnh thức, bạn có thể chuyển hóa nghiệp ấy thành hạnh phúc. Ngày đó, tôi bắt đầu học cách ôm lấy đứa trẻ tổn thương bên trong mình, rồi từng bước buông bỏ cảm giác tội lỗi không thuộc về mình. Câu chuyện ấy như một ánh đèn nhỏ trong đêm. Bởi thật ra, ai trong chúng ta cũng có những phần chưa lành, cũng có những gánh nặng vô hình mà không ai thấy. Nhưng nếu bạn bắt đầu học cách buông từ bên trong, từ những suy nghĩ tiêu cực, từ sự tự trách, từ mong cầu người khác phải luôn hiểu mình, thì bạn đã đi được một chặng đường rất xa rồi. Người xưa có câu tâm an, vạn sự an. Không phải cuộc đời thay đổi thì bạn mới an, mà là khi bạn an rồi, bạn mới thấy cuộc đời thay đổi. Người có tâm buông bỏ là người sống giữa đời nhưng không bị đời cuốn đi. Họ có thể cười trong nước mắt, điềm đạm giữa biến cố, lặng lẽ giữa sóng gió. Vì họ biết tất cả rồi cũng sẽ qua. Họ không kháng cự dòng chảy mà học cách bơi trong đó bằng sự tỉnh thức.
Buông cũng là một cách sống đẹp. Bạn buông oán hận, bạn sẽ có lòng tha thứ. Bạn buông ích kỷ, bạn sẽ có lòng bao dung. Bạn buông đố kỵ, bạn sẽ có tình thương. Tâm buông thì mặt sẽ hiền, lời nói sẽ nhẹ, bước chân sẽ thông dong. Người khác ở gần bạn cũng thấy an lòng, thấy được chữa lành. Đó chính là công đức, một công đức thầm lặng nhưng sâu xa. Không ai sinh ra đã biết buông. Đó là một nghệ thuật cần luyện tập. Có thể hôm nay bạn chưa buông được, nhưng đừng nản. Ngày mai hãy thử lại. Mỗi ngày một chút. Mỗi lần thở vào, thở ra, hãy thầm nhắc tôi đang học cách buông. Và bạn sẽ thấy như đóa hoa sen vươn mình từ bùn. Ngày bạn đủ sâu sắc để buông là ngày bạn nở rộ từ bên trong. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao người khác cùng hoàn cảnh với mình mà họ lại nhẹ lòng hơn? Cũng là mất người thân, cũng là trải qua đổ vỡ, cũng là từng bị lừa dối, tổn thương. Nhưng sao họ lại có thể bước tiếp, còn mình thì cứ mắc kẹt mãi trong khổ đau? Câu trả lời nằm ở một chữ rất đơn giản mà cũng rất khó thực hành: buông. Buông không phải là trốn tránh hiện thực, mà là chấp nhận sự thật như nó là, không cưỡng cầu nó phải theo ý mình. Có người mãi mãi không thể quên một lời nói vô tình của ai đó từ 10 năm trước, cứ để nó lặp đi lặp lại trong đầu như một bản nhạc đau buốt. Có người lại có thể nghe rồi thở một hơi, mỉm cười và để cho nó trôi đi như gió thoảng. Không phải họ không đau, mà là họ biết nếu giữ lại, người đau chỉ là chính mình. Một người đã từng mất tất cả nhà cửa, tài sản, người thân sau một trận thiên tai. Trong nhiều năm, họ sống trong dằn vặt, oán trách số phận, cảm thấy cuộc đời bất công. Nhưng rồi, trong một khoảnh khắc tỉnh thức, họ nhìn thấy một đứa bé cười giữa đống đổ nát. Đứa bé chẳng có gì cả, vậy mà lại vui vẻ như có cả thế giới. Họ chợt hiểu ra, mình vẫn còn trái tim, còn hơi thở, còn ngày mai. Sao lại để mất tất cả chỉ vì quá khứ? Từ đó, họ bắt đầu học cách buông. Từng chút một, họ dọn dẹp tâm trí, tháo gỡ từng nút thắt trong lòng. Không còn trách đời, không còn ghét người, không còn tự oán than. Và họ sống lại không phải sống sót, mà là sống trọn vẹn từng ngày. Chúng ta không thể điều khiển mọi thứ trong đời, nhưng ta có thể điều khiển phản ứng của mình. Buông chính là từ chối để bản thân bị điều khiển bởi ngoại cảnh. Là nói với cơn giận tôi không cần anh nữa. Là nhìn vào nỗi sợ và nói tôi sẽ đi qua anh. Là nhìn vào một mối quan hệ đã tan vỡ và nói cảm ơn vì những gì đã có, tôi sẽ tiếp tục hành trình của mình. Người biết buông không phải là người vô cảm, mà là người cảm sâu hơn ai hết, nhưng vẫn chọn tha thứ, chọn buông bỏ, chọn sống. Vì họ hiểu rằng nắm chặt một lưỡi dao không làm bạn mạnh mẽ hơn, chỉ khiến bạn thêm chảy máu. Chỉ khi buông, bạn mới có hai bàn tay rảnh để ôm lấy hạnh phúc mới, để vẫy chào một ngày nắng lên. Và cũng hãy nhớ, buông không phải là một đích đến, mà là một hành trình. Có ngày bạn buông dễ dàng, có ngày bạn thấy mình quay lại với những đau thương cũ. Không sao cả. Điều quan trọng là bạn đã nhận ra điều gì đang xảy ra trong mình. Và sự tỉnh thức ấy đã là ánh sáng đầu tiên của buông bỏ rồi. Đừng đợi khi cuộc đời bắt bạn buông bằng những mất mát nghiệt ngã mới chịu học cách buông. Hãy học từ bây giờ để bạn có thể buông một cách tự nguyện, nhẹ nhàng, như chiếc lá cuối cùng lìa cành vào một chiều thu không oán than, không níu kéo, không trách móc. Chỉ là rơi xuống, trở về với đất mẹ, với sự bình yên tuyệt đối của tự nhiên. Có một nghịch lý rất sâu sắc trong cuộc sống: càng cố gắng kiểm soát, ta càng bất an. Càng mong muốn mọi thứ theo ý mình, ta càng dễ thất vọng. Và càng khát khao hạnh phúc, ta càng bị nỗi lo mất mát gặm nhấm từng ngày. Đó là lý do vì sao Đức Phật không dạy ta phải tìm kiếm hạnh phúc ở bên ngoài, mà dạy ta nhìn vào bên trong, buông bỏ những vọng tưởng để tự thân tâm được an. Khi bạn bớt mong cầu, bạn sẽ nhẹ lòng. Khi bạn buông dính mắc, bạn sẽ thanh thản. Khi bạn ngừng kiểm soát, bạn sẽ thật sự sống. Một người mẹ từng kể rằng đứa con trai duy nhất của bà đột ngột qua đời vì tai nạn. Bà không thể chấp nhận nổi sự thật. Mỗi ngày bà đều đi ra bàn thờ khóc lặng gọi tên con. Căn nhà nhỏ như bị bóng tối bao trùm. Nhưng rồi một hôm, bà nghe được lời dạy trong một buổi pháp thoại. Người đã khuất như một dòng nước đã chảy về biển lớn.
Hãy sống để người ấy mỉm cười nơi phương xa. Lúc đó bà tỉnh ngộ. Bà không thể níu giữ đứa con bằng nước mắt, nhưng bà có thể giữ con bằng tình yêu qua từng hành động thiện lành. Bà bắt đầu đem cơm phát cho người vô gia cư, lấy tiền tiết kiệm mua sách tặng học sinh nghèo và ngày ngày tụng kinh niệm Phật. Bà nói, mỗi lần tôi làm điều thiện, tôi như thấy con tôi cười trong tim. Đó chính là buông, không phải quên người thân đã khuất, mà là buông cách đau khổ vì sự mất mát đó. Không phải phủ nhận nỗi đau, mà là chuyển hóa nỗi đau thành tình thương. Khi bạn buông được cách bạn phản ứng, bạn sẽ thấy không có gì thật sự mất đi, chỉ là nó chuyển dạng, chuyển chỗ, chuyển cách hiện hữu trong đời sống bạn. Cuộc sống luôn có những điều ngoài ý muốn, có thể là mất mát, là bệnh tật, là chia ly, là thất bại. Nhưng đừng để những điều ấy kéo bạn xuống tận cùng tuyệt vọng. Hãy để nó là một bài học cho sự buông. Mỗi lần bạn chấp nhận được một điều không như ý, bạn đang buông một gánh nặng khỏi vai mình. Và khi bạn buông được gánh nặng bên trong, bạn sẽ thấy cuộc đời nhẹ tênh hơn rất nhiều. Có những người cả đời sống trong oán trách, giận hờn, ganh ghét, và rồi già đi với khuôn mặt cau có, đôi mắt đầy sương mù quá khứ. Nhưng cũng có người biết buông, nên sống thảnh thơi như gió lướt qua đồng lúa, điềm nhiên như mặt hồ tĩnh lặng giữa trưa hè. Bạn muốn là ai? Chúng ta không thể chọn được hoàn cảnh, nhưng chúng ta có thể chọn thái độ. Và buông là một thái độ sống cao quý nhất. Nó không khiến bạn yếu đuối, mà khiến bạn trở nên mạnh mẽ từ bên trong. Không gì có thể làm tổn thương một người đã buông được những nỗi đau. Khi bạn buông, bạn không mất gì cả. Ngược lại, bạn có được sự tự do đích thực. Bạn có được giấc ngủ sâu hơn, nụ cười chân thật hơn và ánh mắt sáng trong hơn. Bạn không cần diễn, không cần gồng, không cần chiến đấu với cả thế giới. Bạn chỉ cần là chính mình, một tâm hồn nhẹ như mây trời. Hãy nhớ, sống trong đời không phải để giữ mọi thứ thật chặt, mà là học cách mở tay đúng lúc. Giống như một bàn tay đang nắm chặt cát, càng siết chặt, cát càng rơi khỏi tay. Nhưng khi bạn mở bàn tay, cát nằm yên. Người biết sống là người biết mở tay, mở lòng, mở tâm, mở cả những điều tưởng như không thể buông. Nửa đời về sau, buông chính là trí tuệ. Nếu nửa đời trước ta sống để chinh phục, để tranh giành, để chứng minh bản thân, thì nửa đời sau là thời điểm ta học cách lùi lại, quan sát và rút ra bài học từ tất cả những được mất từng đi qua. Và rồi nhẹ nhàng buông xuống những điều không còn phù hợp với mình nữa. Giống như một người đã trèo lên rất cao, gồng mình bám víu từng bậc thang danh vọng, địa vị, tiền tài, đến khi nhận ra càng leo cao, gió càng lớn. Họ chợt nhìn xuống và thấy những người bên dưới tuy không cao sang, nhưng nụ cười họ rất thật, bước đi họ rất thông dong. Họ sống gần đất, gần người, gần thiên nhiên, gần trái tim mình. Lúc đó người trên cao bỗng nhận ra lên cao chưa chắc là tự do. Có khi buông xuống mới thật sự là giải thoát. Tâm thức của một người thay đổi không phải khi họ đọc nhiều sách hay nghe nhiều lý thuyết, mà là khi họ trải qua khổ đau đến tận cùng, rồi chợt nhận ra mình không thể tiếp tục sống như vậy được nữa. Họ bắt đầu hành trình quay về, không tìm kiếm ở bên ngoài, mà tìm trong chính trái tim mình. Và buông là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa bên trong ấy. Có một bác lớn tuổi từng chia sẻ, ngày xưa tôi khó chịu lắm, chuyện gì cũng phải đúng ý mình, ai nói trái là tôi cãi, ai làm sai là tôi chỉnh. Cả đời tôi luôn trong tình trạng lo lắng, giận dữ, mệt mỏi. Cho đến một ngày tôi bị tai biến, nằm liệt giường vài tháng. Khi đó tôi mới thấy tất cả những điều mình gồng giữ trước kia đều không còn nghĩa lý gì nữa. Ai thầm thì mừng, không thầm cũng không trách. Cơm có ăn là quý, sáng còn mở mắt là phước. Tôi bắt đầu cười nhiều hơn, biết ơn nhiều hơn, và tôi buông. Câu chuyện ấy nghe đơn giản, nhưng sâu thẳm là cả một hành trình chuyển hóa nội tâm. Không phải ai cũng may mắn còn sống để kịp nhận ra điều đó. Nhiều người ra đi với bao tiếc nuối, vì cả đời chỉ lo giữ mà chưa từng học cách buông. Có lẽ đến một độ tuổi nào đó, ta không còn sợ già, sợ bệnh, sợ chết nữa. Cái ta sợ nhất là sống mà không thật với lòng mình. Sống mà chỉ chạy theo tiếng khen, lời chê, ánh mắt của người khác.
Sống mà mỗi ngày đều mang trên lưng một túi gánh nặng vô hình, gánh nặng kỳ vọng, gánh nặng thành tích, gánh nặng sĩ diện. Khi bạn học được cách buông bỏ túi gánh nặng đó, bạn sẽ nhận ra mình không cần quá nhiều thứ để sống hạnh phúc. Chỉ cần có một nơi trú mưa nắng, một bữa cơm đủ ấm, một người có thể lắng nghe và một tâm hồn biết yên tĩnh, thế là đủ. Thế giới này có đủ thứ để bạn giành lấy, nhưng cũng có đủ thứ để bạn dừng lại. Hãy chọn dừng lại đúng lúc. Hãy chọn buông trước khi kiệt sức. Hãy chọn nhẹ nhàng rời đi khỏi những cuộc chiến không cần thiết. Hãy để phần đời còn lại của bạn là một hành trình tỉnh thức và chữa lành, chứ không phải tiếp tục một vòng lặp của khổ đau. Buông không phải là kết thúc. Buông là bắt đầu một cách sống mới nhẹ hơn, sâu hơn, hạnh phúc hơn. Có những buổi chiều khi ánh nắng nghiêng nhẹ qua khung cửa, ta chợt ngồi lặng và tự hỏi, rốt cuộc điều gì mới là điều quý giá nhất trong cuộc đời này? Câu trả lời sau bao nhiêu năm bôn ba, bao lần va vấp, rốt cuộc lại trở nên đơn giản vô cùng, là sự bình an. Không phải là giàu sang, không phải là tiếng vỗ tay, càng không phải là một đời ai cũng phải công nhận, mà là khi đêm về ta có thể nhắm mắt an giấc, lòng không còn dằn vặt. Là khi sáng dậy nhìn ánh nắng xuyên qua rèm, lòng ta dịu dàng như một khúc thiền ca. Là khi gặp người từng làm tổn thương mình, ta không còn giận nữa. Là khi nhìn lại những sai lầm đã qua, ta biết mỉm cười mà không còn xót xa. Đó là lúc ta thực sự buông. Buông những kỳ vọng bất thành, buông những mối quan hệ đã đi đến tận cùng, buông những giấc mộng đã vỡ nát, buông những điều từng khiến ta khóc suốt đêm, buông những oán trách, những hơn thua, những cái tôi quá lớn từng làm ta khổ. Buông không có nghĩa là thua cuộc, buông là thắng chính mình. Chúng ta không thể làm cho mọi người yêu thương ta như ta mong muốn, cũng không thể giữ người ở lại khi họ đã muốn rời đi. Ta càng không thể điều khiển tương lai hay sửa chữa quá khứ, nhưng ta có thể chọn cách sống cho hiện tại, sống thanh thản, sống chánh niệm, sống chân thành. Hãy thử một ngày không than vãn, không trách ai, không giận dỗi. Chỉ cần một ngày thôi, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ biết bao nhiêu. Không phải thế giới thay đổi, mà là bạn đã mở lòng ra để sống khác đi. Đó là cái buông đẹp đẽ nhất, buông khỏi chính những thói quen làm ta khổ. Có những chuyện ta càng nghĩ càng rối, càng đào sâu càng tổn thương, thì tốt nhất là nên buông. Cứ để nó như chiếc lá rụng về cội, không níu kéo, không phân tích nữa. Đôi khi, điều ta cần không phải là câu trả lời, mà là sự yên lặng. Buông cũng không phải là biến mất khỏi cuộc đời, mà là trở lại với cuộc đời bằng một trạng thái mới, không còn chấp, không còn vướng, không còn đau. Ta vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn sống giữa đời, nhưng tâm ta như mặt hồ lặng, dù gió đến vẫn không xao động lâu. Và khi bạn học được cách buông, bạn sẽ ngạc nhiên thấy mình trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Không gì có thể làm bạn tổn thương sâu như trước nữa. Không gì có thể khiến bạn gục ngã như ngày xưa. Vì bạn đã không còn mong cầu mọi thứ phải như ý, không còn mong ai đó phải thay đổi, không còn muốn mình phải luôn hoàn hảo. Bạn chỉ đơn giản là sống trọn vẹn, chân thật và nhẹ nhàng. Cuối cùng, ai rồi cũng sẽ đến lúc phải buông. Buông tuổi trẻ, buông vẻ ngoài, buông cha mẹ, buông bạn bè, buông người thương, buông cả chính mình. Vậy tại sao không học buông từ hôm nay, để đến khi đời buộc ta phải buông, ta sẽ không hoảng sợ mà chỉ mỉm cười chấp nhận tôi đã sẵn sàng. Có một điều kỳ lạ là khi ta chưa học cách buông, ta cứ nghĩ buông là một sự mất mát, là từ bỏ điều gì đó quý giá. Nhưng chỉ khi thật sự buông được, ta mới hiểu buông không làm ta mất đi, mà là cho ta lại chính mình. Khi còn trẻ, ta thường sống như đang chạy đua. Chạy để theo kịp bạn bè, chạy để đạt được ước mơ, chạy để được công nhận. Ta nghĩ mình phải có tất cả: danh vọng, tình yêu, thành công, địa vị. Nhưng càng chạy, ta càng thấy mệt. Càng có nhiều, ta càng lo mất. Càng được tán thưởng, ta càng sợ bị lãng quên. Và rồi, có một khoảnh khắc nào đó, giữa chốn đông người, ta bỗng thấy lòng mình trống rỗng. Chính trong những khoảnh khắc như thế, hạt mầm của buông bắt đầu nảy nở. Buông là ngồi lại với chính mình sau một chặng dài vất vả, là ngắm mây trôi mà không còn lo về ngày mai,
là ăn một bữa cơm chay đạm bạc nhưng lòng lại cảm thấy đủ đầy, là khi đi trên con đường quen thuộc bỗng thấy mọi thứ bình dị quanh ta cũng thật đáng quý. Buông là khi ta không cần phải trả lời hết mọi câu hỏi trong đời. Có những chuyện không hiểu vẫn sống được. Có những người không còn bên ta vẫn có thể chúc họ bình yên. Có những vết thương không cần ai biết cũng có thể tự lành. Có một bác nông dân sống ở vùng quê từng nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Cả đời tôi gieo trồng ngoài đồng, giờ về già mới biết thứ đáng gieo nhất là bình an. Và quả thật vậy, bình an không phải tự nhiên mà có. Bình an là quả chính của quá trình buông bỏ phiền não, bớt tranh hơn thua và sống thuận theo tự nhiên. Ta thường nghĩ bình an là phải không có sóng gió. Nhưng kỳ thực bình an là khi giữa sóng gió, lòng ta vẫn vững như thuyền neo giữa biển. Là khi giữa đời sống xô bồ, ta vẫn giữ được cho mình một khoảng lặng để thở, để soi lại tâm mình. Và bạn biết không, khi bạn thật sự buông, bạn sẽ cảm nhận được một niềm hạnh phúc rất mộc mạc. Niềm hạnh phúc không đến từ điều gì to lớn, mà đến từ việc mỗi ngày được sống đúng với mình. Không cần chạy theo ai, không cần chứng minh gì cả, chỉ cần được là mình giản dị mà đầy đủ. Đó là điều mà những bậc trí tuệ như Đức Phật, Lão Tử hay những vị thiền sư cổ xưa luôn nhắc đi nhắc lại. Trở về với chính mình là con đường duy nhất dẫn tới an lạc. Mà trở về với mình không gì khác ngoài việc buông đi tất cả những lớp vỏ không thuộc về mình. Buông những vai diễn, buông những kỳ vọng, buông cả những lối nghĩ cũ kỹ khiến ta khổ suốt bao năm. Thật ra, buông không phải là bỏ cuộc, mà là bước tiếp với một tâm thế nhẹ nhàng hơn. Là sống một đời không vì cố gắng làm hài lòng ai, mà vì biết trân quý từng hơi thở, từng khoảnh khắc trôi qua. Khi bạn bắt đầu sống như thế, bạn sẽ thấy đời thật ra không khó như ta tưởng. Những gì từng khiến ta đau khổ, hóa ra chỉ là do ta siết chặt quá lâu. Buông tay ra, bạn sẽ thấy trời vẫn xanh, chim vẫn hót, lòng vẫn có thể cười như trẻ thơ. Nửa đời về sau, học cách buông không phải để trở nên thờ ơ hay dửng dưng với cuộc sống, mà là để trở nên tỉnh táo hơn, từ bi hơn và an trú sâu hơn trong chính bản thể thuần khiết của mình. Sau biết bao giông tố cuộc đời, những điều còn lại thật ra không nhiều. Chỉ là một nụ cười không gượng gạo, một ánh mắt không trách hờn, một giấc ngủ không mộng mị, và một trái tim biết cách nhẹ nhàng nói lời tôi buông, nhưng tôi không bỏ rơi chính mình. Chúng ta đã từng sống những năm tháng đầu đời với sự bồng bột, bám víu, cố chấp và kỳ vọng. Nhưng rồi cuộc đời, bằng cách này hay cách khác, luôn dạy ta rằng những thứ ta tưởng là mãi mãi, rồi cũng có lúc thay đổi. Những người ta nghĩ sẽ luôn ở cạnh, rồi cũng có lúc rời xa. Vậy nên buông không còn là lựa chọn, mà là một bước tiến hóa tất yếu của tâm hồn. Buông không đồng nghĩa với mất. Buông chính là để giữ lại điều cốt lõi, giữ lại sự bình yên trong tâm, giữ lại lòng biết ơn với cuộc sống, giữ lại lòng từ bi với chính mình và người khác. Khi bạn học được cách buông, bạn sẽ thấy rằng mọi điều xảy ra đều là bài học. Không ai đến với bạn là ngẫu nhiên, và không điều gì rời đi là vô cớ. Mọi nhân duyên đều dạy bạn điều gì đó. Và khi bài học hoàn tất, bạn sẽ biết cách thả nhẹ một lời cảm ơn và xin chào. Đời người giống như một dòng sông, có đoạn chảy xiết, có đoạn lặng lẽ, có nơi trong trẻo, có nơi đục ngầu. Nhưng dòng sông không dừng lại, không oán trách, không vùng vẫy. Nó chỉ chảy như chính nó. Và rồi một ngày kia, nó hợp vào biển lớn mênh mông, tự do, bao la. Bạn cũng vậy, khi bạn buông được, bạn sẽ hợp vào sự bao la của hiện tại. Bạn sẽ thấy mình là một phần của trời đất, không còn lạc lõng, không còn sợ hãi. Mỗi ngày trôi qua là một món quà, mỗi hơi thở là một phép màu. Và bạn biết rằng không cần phải tìm đâu xa nữa, vì tất cả những gì bạn cần để hạnh phúc đã có sẵn bên trong bạn. Vậy nên, nếu bạn đang ở ngưỡng cửa của nửa đời về sau, xin đừng vội vàng. Hãy dừng lại một chút, nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu và hỏi lòng mình một câu rất giản dị: tôi đã sẵn sàng để sống nhẹ hơn chưa? Nếu câu trả lời là rồi, thì xin chúc mừng bạn, vì bạn đã bắt đầu bước vào phần đời đẹp nhất, nơi không còn nắm chặt, không còn oán trách, không còn loay hoay chạy theo điều gì nữa. Chỉ có bạn và bình an bên trong bạn,
cùng nhau thông dong đi qua những ngày còn lại một cách thật sâu sắc, thật tử tế và thật đáng sống. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trọn vẹn hành trình này. Nếu nội dung chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ để lan tỏa ánh sáng của sự tỉnh thức và bình an đến nhiều người hơn nữa. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Phật dạy mỗi ngày để tiếp tục đồng hành cùng những bài học từ bi, thấm đẫm trí tuệ Phật Pháp.